Dưới bầu trời u ám của một buổi chiều mùa đông lạnh lẽo, hành lang bệnh viện vang vọng tiếng bước chân đều đặn của Lâm Nguyệt. Mỗi bước như đạp lên chính nỗi đau mà cô đã gắng kìm nén suốt 3 năm làm vợ người đàn ông ấy. Cô ôm chặt tờ giấy xét nghiệm vô sinh trong tay, đôi mắt đỏ hoe không còn nước mắt để rơi nữa. Trái tim cô đã bị rút cạn sức sống khi người chồng từng thề nguyền yêu thương cô suốt đời lạnh lùng đặt bút ký vào đơn ly hôn chỉ vì 3 chữ không thể sinh. Trong căn phòng trắng toát mùi thuốc sát trùng, Hàn Lỗi ngồi đó, vẻ mặt không một gợn sóng cảm xúc, phía sau anh ta là Triệu Giai Giai, người phụ nữ xinh đẹp với đôi mắt ánh lên vẻ chiến thắng. Lâm Nguyệt đứng trước mặt họ, ánh mắt vẫn còn cố giữ lấy chút niềm tin mong manh cuối cùng. Anh thật sự đã quyết định rồi sao? Chỉ vì em không thể có con mà anh từ bỏ cuộc hôn nhân 3 năm này. Giọng cô run rẩy, nhưng ánh mắt thì bình tĩnh lạ thường. Hàn Lỗi không nhìn vào mắt cô, chỉ đáp bằng giọng khô khốc, Lâm Nguyệt, đừng làm mọi chuyện khó xử thêm nữa. Anh và Giai Giai sắp có con, cô ấy mới là người phụ nữ của anh, em nên biết điều một chút. Câu nói ấy như một nhát dao rạch sâu vào lòng tự trọng của cô. Trái tim cô như vỡ vụn thành trăm mảnh. Cô quay sang nhìn Giai Giai, người phụ nữ luôn giả vờ ngọt ngào trước mặt cô suốt thời gian qua. Giờ đây lại ngẩng cao đầu kiêu hãnh ôm lấy bụng bầu đang nhô ra. Giai Giai cười nhạt, chị à, em biết chị từng yêu anh Lỗi rất nhiều, nhưng đàn ông mà, ai lại không muốn có con, anh ấy chọn em là điều tất nhiên thôi, chị nên chúc phúc cho bọn em. Lâm Nguyệt bật cười, nụ cười méo mó giữa gương mặt tái nhợt. Cô không còn gì để nói nữa, những gì cần nghe cô đã nghe, những gì cần thấy cô cũng đã thấy. Cô cầm lấy cây bút, nhẹ nhàng đặt bút ký tên lên tờ đơn ly hôn đã được chuẩn bị sẵn. Nét chữ cô cứng cáp nhưng có chút run rẩy ở nét cuối cùng, như một tiếng thở dài cuối cùng cho mối tình cô từng nâng niu hết lòng. Sau khi đặt bút ký xong, cô bước chậm rãi ra khỏi căn phòng ấy mà không ngoái đầu lại. Bóng dáng cô gầy guộc, đơn độc, bị nuốt dần bởi hành lang dài hun hút. Cô không khóc, nhưng trong lòng như có cơn bão lớn đang quét qua. Cô rời bệnh viện trong cơn mưa phùn, từng hạt mưa rơi lặng lẽ hòa lẫn với gió rét buốt, khiến người ta cảm giác như mọi giác quan đang bị tê liệt. Cô không che dù, cũng không biết mình đang đi đâu. Đôi chân vô thức bước đi như thể chỉ cần rời khỏi nơi ấy càng xa càng tốt. Cô đi ngang qua một công viên vắng người, mưa vẫn rơi, lạnh lẽo len vào từng kẽ tóc, từng tấc da thịt. Đột nhiên, đôi chân cô khựng lại, cô ngồi xuống chiếc ghế đá ẩm ướt, mắt nhìn vô định về khoảng không trước mặt. Tại sao mình lại trở nên như thế này? 3 năm thanh xuân, 3 năm nhẫn nhịn, rốt cuộc đổi lại là gì? Cô tự hỏi nhưng không ai trả lời. Bỗng từ đâu đó vang lên tiếng bước chân dừng lại bên cạnh, một giọng nam trầm ấm vang lên. Ngồi dưới mưa thế này sẽ cảm lạnh đấy. Cô quay sang, bắt gặp ánh mắt sâu thẳm của người đàn ông lạ mặt đang cầm sẵn cây dù che cho cô. Anh ta cao lớn, gương mặt góc cạnh với đường nét điềm đạm, ánh mắt không xâm phạm mà đầy ấm áp. Tôi không sao, cô lặng lẽ đáp. Nhưng giọng nói lại lạc đi vì lạnh. Anh không nói gì thêm, chỉ đưa chiếc khăn tay ra trước mặt cô, lau khô đi. Dù không sao thật thì cũng đừng để mình như vậy, trời lạnh lắm. Một người lạ, trong một khoảnh khắc rất tĩnh lặng, lại cho cô cảm giác ấm áp đến lạ thường. Cô chần chừ một lúc, rồi khẽ cầm lấy chiếc khăn, nhẹ nhàng lau mặt. Cảm ơn, tôi tên là Lục Cẩn Niên. Anh đưa tay ra lịch sự, cô thoáng sững người, rồi cũng nhẹ nhàng đưa tay ra bắt. Lâm Nguyệt, và chỉ đơn giản như thế, hai con người tưởng chừng chẳng liên quan gì đến nhau lại chạm vào số phận của nhau trong một buổi chiều mưa đầy bi kịch. Cô không biết rằng người đàn ông ấy, Lục Cẩn Niên, chính là một trong những nhân vật quyền lực bậc nhất trong giới tài chính, lạnh lùng, bí ẩn và đầy quyền uy. Nhưng đứng trước cô, anh lại như thể trút bỏ hết vẻ băng giá đó, chỉ còn lại một người đàn ông bình thường, đưa dù che mưa cho một người phụ nữ vừa bị tổn thương đến tột cùng. Những ngày sau đó, cuộc sống của Lâm Nguyệt dường như bị cuốn vào một guồng quay mới, không còn nước mắt, không còn níu kéo. Cô dọn ra khỏi nhà cũ, thuê một căn hộ nhỏ và bắt đầu lại từ đầu, ban ngày đi làm, ban đêm một mình ôm lấy nỗi cô đơn chồng chất. Nhưng kỳ lạ thay, cái tên Lục Cẩn Niên lại nhiều lần xuất hiện như một định mệnh, từ những lần tình cờ gặp nhau, đến một cuộc gọi mời hợp tác công việc không rõ lý do. Cô không hiểu vì sao anh lại để ý đến mình, một người phụ nữ vừa ly hôn, vừa không thể sinh con, vừa chẳng có gì nổi bật. Nhưng Cẩn Niên thì hiểu, từ khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy ánh mắt tuyệt vọng nhưng kiên cường ấy, anh đã biết cô không giống những người phụ nữ anh từng gặp. Cô khiến anh cảm thấy bản thân cũng muốn bảo vệ một điều gì đó mong manh mà đẹp đẽ. Trong một buổi tối,
Khi cô tan làm và bước ra khỏi công ty, một chiếc xe sang trọng dừng lại trước mặt cô, cửa kính hạ xuống, giọng nói quen thuộc vang lên, lên xe, tôi muốn nói chuyện. Là Lục Cẩn Niên, cô chần chừ nhưng rồi cũng bước vào, bên trong xe ấm áp khác hẳn không khí lạnh ngoài kia. Tôi muốn đưa ra một đề nghị nghiêm túc, anh nói, ánh mắt nghiêm nghị nhưng không hề áp đặt, cô nghiêng đầu nhìn anh. Khóe môi nhếch nhẹ, tôi không có nhiều khả năng giúp ích cho anh đâu, tôi không cần em giúp gì, chỉ cần em làm vợ tôi. Câu nói ấy khiến cả thế giới trong cô như khựng lại, cô tưởng mình nghe nhầm, anh đùa sao? Cô bật cười, nhưng trong lòng lại có chút sợ hãi lẫn nghi hoặc, tôi chưa từng đùa về những điều nghiêm túc, tôi cần một người vợ, còn em, cần một người đàn ông không để ý quá khứ của em. Và như thế, một chương mới của cuộc đời Lâm Nguyệt mở ra, không ai biết tương lai sẽ như thế nào, nhưng cú bắt đầu ấy là một cú ngoặt không ai ngờ tới. Lâm Nguyệt ngồi lặng trong căn hộ nhỏ thuê lại ở quận ngoại ô, căn phòng vắng vẻ đến mức tiếng kim rơi xuống sàn cũng có thể khiến người ta giật mình. Cô đặt một ly trà gừng nóng xuống bàn. Đôi mắt lặng lẽ nhìn ra cửa sổ nơi những hạt mưa li ti đang rơi trên ô kính, từng giọt nhỏ tí tách không dứt như dòng ký ức không chịu ngủ yên. 3 năm làm vợ Hàn Lỗi, cô đã quen với việc mỗi sáng dậy sớm pha trà, chuẩn bị quần áo cho anh, nấu bữa sáng rồi tiễn anh ra khỏi nhà bằng một nụ cười dịu dàng. Cô chưa từng nghĩ có một ngày người đàn ông ấy sẽ lạnh lùng quay lưng, còn cô thì trở thành một người đàn bà bị vứt bỏ vì không thể sinh con. Đôi lúc cô tự hỏi, liệu có phải mình chưa đủ tốt? Liệu có phải nếu cô có thai, tất cả mọi chuyện đã khác? Nhưng rồi lý trí lên tiếng, lòng tự trọng của người đàn bà từng một lòng yêu thương cũng không cho phép cô tự giày vò thêm nữa. Cô đứng dậy bước về phía kệ sách cũ, lật từng quyển sách mà ngày xưa cô từng mua về khi còn làm phóng viên, từng trang từng dòng như gợi lại khoảng thời gian cô từng sống như chính mình. Không vì ai khác, cũng không cần gồng mình làm vừa lòng ai, có lẽ giờ là lúc nên bắt đầu lại thật sự. Điện thoại trên bàn rung lên nhẹ, tin nhắn từ một số lạ, ngày mai tôi sẽ cho xe tới đón em lúc 7 giờ sáng, đừng để tôi phải chờ. Không ghi tên, không lời chúc ngủ ngon, nhưng cô biết là ai. Bởi giọng nói ấy đã vang lên trong đầu cô suốt mấy ngày qua, trầm ổn, điềm đạm, nhưng đầy sức nặng, Lục Cẩn Niên. Cái tên kỳ lạ đó xuất hiện như cơn mưa đêm, không ồn ào, không áp đặt nhưng cứ thế len lỏi vào từng ngóc ngách tâm trí cô. Lời đề nghị kết hôn hôm trước như một trò đùa lớn nhất mà đời cô từng gặp, nhưng ánh mắt anh khi ấy không phải ánh mắt của kẻ đùa giỡn, nó sâu như vực thẳm, khiến người ta không dám nhìn lâu. Cô không trả lời tin nhắn, nhưng sáng hôm sau, đúng 7 giờ, khi chiếc xe sang trọng màu đen dừng lại trước cửa, cô vẫn bước ra, ăn mặc giản dị với áo sơ mi trắng và quần dài màu kem. Tóc buộc cao, gương mặt mộc nhưng sáng sủa, tài xế kính cẩn mở cửa xe, không nói gì, chỉ nhẹ nhàng cúi chào. Cô bước vào xe, lòng đầy nghi vấn. Chưa đầy 10 phút sau, xe dừng lại trước một tòa cao ốc sang trọng giữa trung tâm thành phố, tập đoàn Cẩn Thị, bảng tên lấp lánh dưới nắng sớm. Tài xế mở cửa. Cô bước xuống, chưa kịp định thần thì một nữ thư ký đã bước tới, giọng nhẹ nhàng. Chào cô Lâm, mời cô theo tôi lên tầng 33, tổng giám đốc đang chờ. Cô không phản kháng, cũng không hỏi thêm, chỉ lặng lẽ đi theo, thang máy lên đến tầng cao nhất dừng lại. Cánh cửa kính mở ra để lộ một không gian văn phòng rộng lớn, bài trí tối giản nhưng tinh tế. Lục Cẩn Niên đang ngồi sau bàn làm việc. Ánh sáng buổi sáng hắt vào gương mặt anh khiến mọi thứ quanh anh dường như trở nên mờ nhạt. Cô bước vào, ánh mắt anh rời khỏi màn hình laptop và dừng lại nơi cô. Em đến rồi, anh nói. Không phải câu hỏi, cũng không phải chào, như thể sự xuất hiện của cô là điều đương nhiên. Cô đứng yên một lúc rồi hỏi, tại sao lại là tôi? Vì tôi cần một người như em, anh đáp. Rồi đứng dậy tiến lại gần cô, mỗi bước đi mang theo khí thế khiến người ta không thể thở nổi. Em từng bị phản bội, từng bị tổn thương, nhưng vẫn ngẩng cao đầu. Em có lòng tự trọng, có phẩm giá. Đó là điều tôi cần ở một người vợ. Cô thoáng chấn động, câu nói đó như lột trần mọi vỏ bọc cô đang cố khoác lên để che giấu những vết nứt đang chằng chịt trong lòng. Tôi đã ly hôn. Tôi không thể sinh con. Anh cắt lời cô bằng một câu ngắn gọn. Tôi không cần em sinh con, tôi cần em làm vợ tôi trong 3 tháng, chỉ 3 tháng thôi, hợp đồng à? Cô bật cười, giọng chua chát, anh muốn kết hôn để che mắt truyền thông hay có lý do gì khác, lý do cá nhân? Em không cần biết, chỉ cần trả lời, có đồng ý hay không? Cô nhìn anh hồi lâu, rồi buông tiếng thở dài, được, nếu anh đã chọn tôi,
Vậy tôi sẽ làm vợ anh, trong 3 tháng, tốt, anh nói, rồi đưa cô một chiếc hộp nhỏ, bên trong là nhẫn cưới. Đơn giản nhưng tinh tế, chúng ta sẽ tổ chức hôn lễ riêng tư sau 2 ngày, không truyền thông, không họ hàng. Chỉ có tôi và em. Cô cầm lấy chiếc nhẫn, lòng rối như tơ vò, chưa từng nghĩ sẽ có ngày mình đi bước nữa, lại càng không ngờ là với một người như anh. Nhưng rồi cô cũng gật đầu, bởi cô chẳng còn gì để mất. Hôm ấy, khi rời khỏi tòa nhà, Lâm Nguyệt không biết mình đã bước chân vào một mối quan hệ chẳng giống ai, không xuất phát từ tình yêu. Không có những lời hứa ngọt ngào, chỉ là sự sắp đặt của một người đàn ông đầy quyền lực và một người đàn bà đã mất niềm tin vào tình cảm. Nhưng chính những mối quan hệ không mong đợi như vậy, đôi khi lại là khởi đầu của điều không ngờ tới. 2 ngày sau, trong một căn biệt thự riêng biệt giữa vùng ngoại ô, hôn lễ của họ diễn ra lặng lẽ, không váy cưới, không hoa tươi rực rỡ. Cô mặc một chiếc váy trắng giản dị, tóc xõa nhẹ, trang điểm nhẹ nhàng, anh mặc vest đen, không cài hoa. Chỉ có ánh mắt nhìn cô sâu hun hút, từ hôm nay trở đi, em là vợ tôi, bất kể ai nói gì, cũng không được phép xúc phạm em, anh nói bên tai cô sau khi trao nhẫn. Câu nói ấy, tuy không có chữ yêu, nhưng lại là thứ cô chưa từng nghe từ người chồng cũ suốt 3 năm hôn nhân. Cô nhìn anh, không nói gì, nhưng khóe môi khẽ cong lên một chút. Như thể lần đầu tiên sau chuỗi ngày dài đau đớn, lòng cô được xoa dịu bởi một người đàn ông mà cô chưa hiểu hết, nhưng trực giác mách bảo rằng anh sẽ không dễ dàng làm cô tổn thương. Lâm Nguyệt không biết mình đã sống qua 7 ngày đầu làm vợ Lục Cẩn Niên như thế nào, tất cả mọi thứ diễn ra nhanh đến mức khiến cô nhiều lúc không phân biệt nổi thực hay mơ. Chỉ biết sau ngày hôm đó, cái ngày cô khoác lên mình chiếc váy trắng đơn giản, đứng trước người đàn ông quyền lực ấy để nghe anh nói từ nay, tôi là chồng em, thì thế giới quanh cô đột nhiên biến chuyển theo cách không thể đoán trước. Sáng hôm sau khi thức dậy, cô không còn nghe tiếng mẹ chồng thúc giục dậy sớm nấu ăn, không còn phải chuẩn bị cà vạt hay bàn là quần áo cho một người chồng luôn mang ánh mắt ghét bỏ, thay vào đó là một căn phòng rộng thoáng tràn ngập ánh nắng. Chiếc giường king size ấm áp và yên tĩnh đến mức nghe được cả nhịp tim của chính mình. Lục Cẩn Niên không ngủ cùng cô, anh có phòng riêng. Điều đó cô biết từ đêm tân hôn, khi anh nói nhẹ nhàng, em nghỉ sớm đi, phòng em ở tầng 3, tôi ở tầng 2. Khi nào cần thì gọi, tôi không ép. Cái cách anh giữ khoảng cách ấy không làm cô tổn thương mà trái lại, khiến cô cảm thấy được tôn trọng. Anh không chạm vào cô, không can thiệp, không kiểm soát, nhưng mỗi ngày đều sắp xếp cho cô một lịch trình tỉ mỉ đến đáng sợ. Sáng có tài xế riêng đưa cô đi ăn sáng, trưa có người đưa đến spa thư giãn, chiều có người hướng dẫn mua sắm trang phục, và tối là một bàn ăn thịnh soạn nơi căn biệt thự yên tĩnh. Chỉ có cô và anh đối diện nhau, mỗi bữa ăn là một cuộc hội thoại ngắn. Anh hỏi về sở thích của cô, thói quen, công việc cũ, người thân, cả những điều mà ngay cả Hàn Lỗi trước đây cũng chưa từng quan tâm. Đôi lúc cô nhìn anh không chớp mắt, trong lòng tự hỏi, tại sao lại là tôi? Và tại sao lại tốt với tôi như thế? Đến ngày thứ 7, cô nhận được một tập hồ sơ được đặt sẵn trên bàn ăn, bìa ngoài ghi rõ hợp đồng hôn nhân, bản chính thức, bên trong ghi rõ các điều khoản, kết hôn trong thời hạn 3 tháng, không can thiệp đời tư, không ràng buộc cảm xúc, không phát sinh quan hệ thể xác nếu không có sự đồng thuận của cả hai. Sau 3 tháng, nếu hai bên không có yêu cầu kéo dài, hôn nhân sẽ chấm dứt, tài sản được phân chia rõ ràng. Bên Lục Cẩn Niên cam kết đảm bảo cuộc sống và an toàn tuyệt đối cho Lâm Nguyệt trong thời gian hôn nhân. Lâm Nguyệt cầm bản hợp đồng, lòng rối như mớ chỉ. Trước đây cô từng nghĩ kết hôn là chuyện xuất phát từ yêu thương, từ đồng điệu và tin tưởng, nhưng lần này, tình yêu không có chỗ đứng, chỉ có luật lệ, quy tắc và điều khoản. Cô đọc đến trang cuối, nơi có chỗ ký tên, thì thấy đã có chữ ký ngay ngắn của Lục Cẩn Niên kèm dấu mộc pháp lý của tập đoàn Cẩn Thị. Cô mím môi, không nói gì, chỉ lặng lẽ ký tên mình bên cạnh. Khi đặt bút xuống, cô cảm thấy như cắt đứt hoàn toàn với quá khứ, một lần nữa trở thành vợ nhưng là theo cách vô cảm nhất. Tối hôm đó, lần đầu tiên anh đưa cô đến một sự kiện lớn, giới thiệu cô với danh xưng Lục phu nhân khiến cả giới thương trường bất ngờ. Ai cũng biết Lục Cẩn Niên là người đàn ông không gần nữ sắc, lạnh như băng, nghiêm khắc đến mức chưa từng bị chụp trộm cùng bất kỳ cô gái nào. Vậy mà giờ đây anh lại nắm tay một người phụ nữ vừa ly hôn, chẳng hề xuất thân từ gia tộc danh giá, lại còn mang tiếng không thể sinh con. Đứng giữa hội trường lấp lánh ánh đèn pha lê, Lâm Nguyệt không khỏi cảm thấy mình lạc lõng. Mọi ánh mắt đổ dồn về cô, có ngưỡng mộ, có ngờ vực, có cả khinh miệt, nhưng bàn tay nắm chặt tay cô từ phía sau lại không rời lấy một giây.
Lục Cẩn Niên vẫn trầm ổn như thường ngày. Anh cúi đầu ghé tai cô thì thầm, tôi sẽ không để ai làm tổn thương em lần nữa, kể cả bằng ánh nhìn. Một câu nói rất nhỏ, rất nhẹ, nhưng khiến lòng cô rung lên từng đợt. Đêm ấy, khi về đến biệt thự, cô ngồi một mình trên ghế sofa. Tay vẫn cầm ly rượu đỏ mà mình chưa uống nổi giọt nào ở tiệc, đôi mắt nhìn mông lung ra cửa kính, rồi bất giác bật cười. Tại sao tôi lại tin anh? Cô tự hỏi, và cũng không thể tìm được câu trả lời. Cô không biết anh có mục đích gì. Vì sao lại cần cô làm vợ? Vì sao lại đột ngột bước vào đời cô như cơn bão? Nhưng điều cô biết là, anh chưa từng làm cô đau, chưa từng hạ thấp cô, chưa từng dùng ánh mắt thương hại để nhìn cô như những kẻ khác. Ngày hôm sau, cô bước vào thư viện riêng của anh, một căn phòng chứa hàng nghìn cuốn sách được sắp xếp chỉnh tề. Cô nhìn thấy một bức tranh nhỏ treo ở góc khuất, đó là tranh chân dung một cô gái rất giống cô nhưng lại có nét mềm mại hơn, ánh mắt buồn hơn. Tóc dài xoăn nhẹ và dáng đứng dịu dàng bên bờ biển. Cô nhìn bức tranh rất lâu, cho đến khi giọng anh vang lên sau lưng, đó là người tôi từng không bảo vệ được, em rất giống cô ấy. Cô quay đầu nhìn anh lấy tôi, là vì cô ấy. Anh không trả lời, chỉ tiến lại gần. Ánh mắt không còn băng lãnh mà có chút trầm tư, ban đầu là vậy, nhưng giờ thì, tôi không chắc nữa. Cô sững người, trong tim chợt có một nhịp đập lệch pha, bầu không khí như lặng lại giữa hai người, và ngay trong khoảnh khắc ấy, tiếng chuông điện thoại vang lên phá tan sự im lặng. Anh nhấc máy, ánh mắt chợt tối đi khi nghe đối phương nói điều gì đó. Rồi anh quay sang cô, nói gọn lỏn, chuẩn bị đi, chúng ta đến bệnh viện. Cô bất ngờ. Bệnh viện? Anh gật đầu, em cần làm lại kiểm tra sức khỏe tổng quát, bao gồm cả khả năng sinh sản. Tôi không tin vào kết quả mà Hàn Lỗi đưa cho em. Cô sững người, anh, không tin tôi vô sinh. Anh nhìn cô như nhìn một điều dĩ nhiên. Tôi tin em hơn là tin kẻ đã từng vứt bỏ em như rác. Và trong khoảnh khắc đó, Lâm Nguyệt nhận ra, bản hợp đồng kỳ lạ kia, có thể không chỉ là 3 tháng như đã thỏa thuận. Đêm ấy, sau khi từ bệnh viện trở về, Lâm Nguyệt ngồi im lặng trên ghế salon giữa phòng khách biệt thự rộng lớn. Tay ôm lấy ly nước ấm, nhưng ánh mắt thì lạc lõng, hoang mang. Cô không ngờ kết quả kiểm tra y tế lại khiến tim mình loạn nhịp đến thế. Bác sĩ kết luận, cô hoàn toàn khỏe mạnh, khả năng sinh sản không hề có vấn đề gì. Và quan trọng nhất, không hề có dấu hiệu từng bị vô sinh như kết quả 3 năm trước đã ghi. Cô không muốn tin, nhưng chính mắt cô đã nhìn thấy bảng xét nghiệm. Chính tai cô đã nghe bác sĩ nói rõ từng từ, giọng điệu chuyên môn không có chỗ cho sự nhầm lẫn. Người từng đưa kết quả bảo cô vô sinh rõ ràng có ý đồ. Tôi sẽ giúp cô điều tra, Lục Cẩn Niên nói thế, giọng anh trầm và rõ, đôi mắt sáng lấp lánh bên dưới lớp kính phản chiếu ánh đèn hành lang bệnh viện. Câu nói ấy chẳng những không khiến cô nhẹ nhõm, mà còn khiến tim cô nhói lên một lần nữa, vì cô biết, một phần cuộc hôn nhân cũ của cô là kết thúc bởi chính sự lừa dối đó. Cô từng tự trách bản thân, từng sống như người có lỗi vì không thể làm tròn bổn phận làm vợ, làm mẹ, để rồi cuối cùng phát hiện ra, cô bị lừa, bị hãm hại, bị lợi dụng như một quân cờ dư thừa trên bàn cờ quyền lợi của người khác. Tối đó, biệt thự chìm trong sự yên ắng đến nghẹt thở. Ánh đèn ấm màu vàng nhạt phản chiếu lên gương mặt mộc của cô, nơi ánh mắt đã thôi u sầu mà chỉ còn lạnh nhạt, từng vết nứt trong lòng cô không còn rớm máu, mà hóa đá, hóa giận, hóa câm lặng. Lục Cẩn Niên bước vào phòng khách, áo sơ mi trắng đã được thay bằng bộ đồ ngủ màu xanh đậm. Mái tóc hơi ướt chứng tỏ anh vừa tắm xong, nhưng gương mặt vẫn giữ nét lạnh lùng quen thuộc. Anh nhìn cô một lúc lâu rồi mới lên tiếng, tôi không ép em nói gì. Nhưng tôi hy vọng em hiểu, em không phải người có lỗi. Lâm Nguyệt không trả lời, chỉ khẽ gật đầu. Đặt ly nước xuống bàn rồi đứng dậy, tôi về phòng trước. Cô không mong chờ bất kỳ điều gì từ người đàn ông này, càng không dám mơ tưởng về thứ tình cảm xa xỉ như yêu thương, bởi cô đã quá rõ. Thế giới này vốn không dành cho những người đàn bà từng bị vứt bỏ, nhưng vừa bước chân đến cửa phòng, giọng nói anh vang lên sau lưng, không lớn nhưng đủ khiến cô đứng sững lại. Tối nay, tôi muốn nói chuyện với em một lát, nếu em không phiền. Cô quay lại, đôi mắt hơi nhíu lại vì bất ngờ. Nói chuyện, anh gật đầu, rồi chỉ tay về phía ban công, nơi ánh trăng mờ mờ đang chiếu xuống bộ bàn ghế mây tinh tế. 2 ly rượu vang đỏ đã được rót sẵn, ánh nến nhỏ cháy lập lòe bên cạnh một đĩa trái cây cắt gọn. Cảnh tượng ấy không hề gượng ép, ngược lại còn rất nhẹ nhàng và dịu dàng đến kỳ lạ. Cô không hiểu tại sao, nhưng đôi chân vẫn bước theo lời mời ấy, như bị điều gì đó kéo đi không thể cưỡng lại. Họ ngồi đối diện nhau, không ai nói gì trong vài phút đầu,
Chỉ có tiếng gió đêm lùa nhẹ qua tán cây và ánh trăng dịu dàng rơi lên mặt bàn. Anh nâng ly rượu lên, ánh mắt nhìn cô, giọng nói trầm ấm vang lên giữa đêm, chúc mừng em, vì cuối cùng đã biết mình chưa từng sai. Cô nhìn anh, ánh mắt thoáng lay động, rồi cũng khẽ nâng ly rượu lên, khẽ cụng vào ly anh một tiếng nhẹ như gió thoảng, cảm ơn. Vì đã khiến tôi biết điều đó. Họ uống rượu trong tĩnh lặng, rồi anh bất ngờ hỏi, em đã từng thật lòng yêu Hàn Lỗi chưa? Cô khựng lại, ly rượu dừng giữa không trung, ánh mắt tối đi, rồi trả lời chậm rãi, rất yêu. Yêu đến mức có thể chấp nhận bị mẹ anh ta mắng chửi, có thể làm dâu không một lời than vãn, có thể chịu đựng cô đơn mỗi đêm chồng không về. Chỉ vì nghĩ rằng anh ta bận, nghĩ rằng chỉ cần mình cố gắng hơn thì sẽ có ngày anh ta thương mình. Lục Cẩn Niên không nói gì, nhưng bàn tay anh khẽ siết chặt ly rượu, ánh mắt lóe lên tia lạnh lùng đến sắc nhọn. Lâm Nguyệt cười nhạt, nhưng không sao nữa rồi. Cũng nhờ cuộc hôn nhân đó, tôi học được cách sống không dựa vào ai. Anh nhìn cô chăm chú, giọng nói chậm rãi, em biết không, lần đầu tiên nhìn thấy em dưới mưa. Tôi không biết tên, không biết em vừa ly hôn, cũng không biết quá khứ của em đau đến mức nào, nhưng chỉ cần nhìn vào ánh mắt em, tôi đã thấy một người phụ nữ kiên cường hơn cả những người mà tôi từng ngưỡng mộ. Cô khẽ sững người, không nghĩ người như anh lại có thể nói những lời như thế. Anh không ngọt ngào, không hoa mỹ, nhưng mỗi câu nói đều như một cú đánh vào bức tường băng lạnh cô đang dựng lên. Tôi chưa từng nghĩ sẽ cưới ai, càng không nghĩ sẽ chia sẻ căn biệt thự này với người phụ nữ nào. Nhưng em khác, em khiến tôi muốn thử lại, thử xem một cuộc sống hôn nhân mà không có lừa dối, không có tính toán, liệu có tồn tại không? Lâm Nguyệt cảm giác lồng ngực mình đập mạnh một nhịp. Rượu trong ly bỗng trở nên đắng, ánh mắt anh lúc này không còn là ánh mắt của một tổng tài đầy quyền lực, mà là ánh mắt của một người đàn ông đang học cách mở lòng, học cách đặt niềm tin, như thể chính anh cũng từng tổn thương, từng mất mát, và cô là người đầu tiên khiến anh muốn thử lại, không biết từ lúc nào. Không gian giữa họ dần thu hẹp, làn gió đêm không còn lạnh, ánh nến không còn lay lắt mà bỗng trở nên ấm hơn bao giờ hết. Anh đặt ly rượu xuống bàn, rồi nhẹ nhàng đưa tay ra, không vội vàng, không bắt buộc, chỉ là một cử chỉ mời cô đặt tay lên tay mình. Cô nhìn bàn tay anh, to, ấm, vững chãi. Cô ngập ngừng vài giây, rồi chậm rãi đưa tay ra, đặt vào đó, và khi các đầu ngón tay họ chạm nhau, như có một dòng điện chạy qua người cô. Không đau đớn, chỉ là lạ lẫm, như thể cô đang bắt đầu học lại cách tin tưởng một người đàn ông khác. Nếu tôi tin anh có làm tôi thất vọng không? Cô hỏi, giọng nhỏ đến mức gần như thì thầm. Anh không trả lời ngay, mà siết nhẹ tay cô, ánh mắt nhìn thẳng vào mắt cô, giọng kiên định, tôi không hứa sẽ không làm em buồn. Nhưng tôi hứa, nếu em buồn, tôi sẽ là người đầu tiên đứng ra bảo vệ em. Và đêm ấy, không có sự cuồng nhiệt, không có sự chiếm hữu. Chỉ có một người đàn ông và một người phụ nữ, ngồi dưới trăng, cầm tay nhau như hai người xa lạ đang tập tin lại vào cảm xúc thật của mình. Đêm tân hôn, hóa ra lại không cần đến giường cưới hay rượu vang đắt tiền, mà chỉ cần một ánh mắt khiến người ta có thể quên đi tất cả những gì từng khiến mình đau. Sáng hôm sau, khi ánh nắng len lỏi qua rèm cửa chiếu nhẹ lên gương mặt Lâm Nguyệt, cô mở mắt trong trạng thái bình yên lạ lẫm. Đã bao lâu rồi cô không cảm thấy một buổi sáng nhẹ nhàng như thế. Không bị giật mình bởi tiếng gọi the thé của mẹ chồng cũ, không phải rón rén dậy sớm để tránh ánh mắt soi mói của cả nhà họ Hàn. Cô vươn vai chậm rãi, bước xuống giường và nhìn quanh căn phòng, nơi giờ đây cô được gọi là phòng ngủ của Lục phu nhân, nhưng bản thân cô vẫn chưa thể thực sự quen với hai từ phu nhân ấy. Hôm qua, cô đã nắm tay Lục Cẩn Niên suốt buổi tối trong im lặng, nhưng không có bất cứ lời yêu nào được thốt ra, không có những cái ôm ấm áp hay nụ hôn bất ngờ, tất cả chỉ là sự tôn trọng lặng thầm. Như thể anh đang chờ cô sẵn sàng, hoặc như thể anh không muốn vội vã làm rối lên những cảm xúc vốn đang chồng chéo trong lòng cô. Sau khi vệ sinh cá nhân và thay đồ, cô bước xuống phòng khách thì thấy quản gia Tôn, người phụ nữ trung niên hiền lành luôn cười với cô mỗi khi gặp, đang chuẩn bị bữa sáng. Vừa thấy cô, bà liền mỉm cười thân thiện, phu nhân dậy rồi, thiếu gia đã ra ngoài từ sớm, nhưng có dặn chuẩn bị món cháo cá em thích. Lâm Nguyệt hơi ngạc nhiên, em thích cháo cá? Làm sao anh ấy biết? Quản gia Tôn cười hiền, cậu chủ tìm hiểu rất kỹ đấy, phu nhân đừng bất ngờ nếu một ngày nào đó ngài ấy còn nhớ được cả loại kẹp tóc em dùng. Cô bật cười nhẹ, không phải vì đùa vui, mà vì lần đầu tiên trong đời, cô được một người đàn ông chú ý đến những điều nhỏ nhặt như vậy. Bữa sáng diễn ra trong yên bình,
Sau đó, quản gia thông báo rằng chiều nay cô sẽ cùng Lục Cẩn Niên đến gặp mẹ anh, bà Lục Uyển Nhã. Điều này khiến cô thoáng lo lắng. Ký ức về mẹ chồng cũ lại ùa về như vết cứa âm ỉ trong tim. Bà ta luôn mắng chửi cô vô sinh, luôn nói cô sát khí khiến nhà chồng làm ăn thất bát, luôn bắt cô làm hết việc nhà rồi quay ra nói cô vô dụng. Thế nên khi nghe đến việc gặp mẹ chồng mới, tim cô bất giác siết chặt. Mẹ anh ấy, có biết tôi là người từng ly hôn không? Cô hỏi quản gia, bà Tôn gật đầu, biết. Và chính bà là người chọn em. Câu trả lời ấy khiến cô ngơ ngác. Chọn tôi, phu nhân sẽ hiểu khi gặp bà. Bà Tôn đáp đầy ẩn ý rồi rời đi, để lại cô với cả đống thắc mắc chưa kịp gỡ. Buổi chiều, chiếc Rolls Royce đưa cô và Lục Cẩn Niên rời biệt thự, chạy thẳng đến một căn biệt thự cổ kính nằm trong khuôn viên tĩnh lặng phủ đầy cây xanh. Nơi ấy, không khí trong lành và yên tĩnh đến mức nghe được cả tiếng chim hót vang lên từ những nhành cao. Cánh cổng sắt màu nâu đồng từ từ mở ra và cô bước vào ngôi nhà đó với trái tim dần co thắt lại. Cô không biết liệu lần gặp gỡ này có khơi lại những nỗi ám ảnh về mẹ chồng trong quá khứ hay không, nhưng bàn tay Lục Cẩn Niên nắm chặt tay cô lại khiến cô có đủ bình tĩnh để bước tiếp. Bà Lục Uyển Nhã xuất hiện trong bộ váy lụa màu xám nhạt, mái tóc búi gọn, gương mặt phúc hậu dù đã có vài nếp nhăn tuổi tác. Ánh mắt bà khi nhìn thấy Lâm Nguyệt lại không mang vẻ đánh giá hay dò xét, mà chỉ có sự ấm áp như một người mẹ chờ đón đứa con lâu ngày trở về. Con là Nguyệt phải không? Bà hỏi bằng giọng nhẹ như gió. Lâm Nguyệt khẽ gật đầu, rụt rè chào, cháu, chào bác ạ. Bà Lục mỉm cười, bước tới nắm tay cô, không cần khách sáo thế, gọi là mẹ đi. Từ nay con là con dâu của mẹ rồi, mẹ cũng không phải người lạ. Câu nói ấy làm sống mũi cô cay xè, chẳng hiểu sao lại muốn bật khóc, rõ ràng là một người xa lạ. Vậy mà lại khiến cô thấy gần gũi hơn cả người ruột thịt. Bà kéo cô ngồi xuống bên cạnh, tay luôn giữ lấy tay cô, như sợ cô sẽ trốn đi mất. Cẩn Niên là đứa sống khép kín. Nó có lý do riêng khiến đến giờ mới chịu kết hôn, nhưng khi nó nói với mẹ rằng nó muốn cưới con, mẹ chỉ hỏi đúng một câu, con bé ấy có từng làm tổn thương ai chưa? Và nó nói, chưa từng. Bà nhìn thẳng vào mắt Lâm Nguyệt, nói tiếp, mẹ không quan tâm con từng ly hôn. Mẹ chỉ cần biết con có trái tim lương thiện và can đảm sống tiếp sau khi từng bị tổn thương, vậy là đủ. Lâm Nguyệt cắn chặt môi, cảm xúc nghẹn ứ trong cổ họng, bao nhiêu uất ức, sợ hãi, mặc cảm tích tụ suốt 3 năm làm dâu nhà họ Hàn như tan biến trong phút chốc. Cô gật đầu, rồi dưng dưng nói, con, cảm ơn mẹ. Và cũng ngay lúc đó, cô biết, lần đầu tiên trong đời, cô cảm thấy làm con dâu không còn là một cực hình, mà là một điều may mắn. Bữa tối hôm ấy, họ ăn uống trong tiếng cười ấm cúng. Bà Lục kể lại chuyện hồi bé của Cẩn Niên. Từ việc anh từng nhốt mình trong phòng suốt nhiều tháng vì mất người thân, đến việc anh bỏ học đại học giữa chừng rồi thành lập công ty riêng với 2 bàn tay trắng. Thằng bé này ngoài lạnh trong nóng, miệng thì ít nói nhưng tâm lại nhiều tình cảm lắm. Bà nói, rồi quay sang nhìn Lâm Nguyệt, cười dịu dàng, nếu một ngày nó lỡ làm con tổn thương, hãy nhớ là mẹ luôn đứng về phía con. Và lần này thì Lâm Nguyệt không thể kiềm được nước mắt nữa, cô cúi đầu bật khóc, khóc như một đứa trẻ vừa tìm được vòng tay mẹ sau những ngày dài lạc lõng. Và có lẽ, đó là khoảnh khắc đầu tiên kể từ khi ly hôn, cô thực sự thấy mình được yêu thương, được chấp nhận, và không còn là người đàn bà bị vứt bỏ như bao người gán ghép. 7 giờ tối, Lục Cẩn Niên trở về biệt thự sau một cuộc họp kéo dài, vừa tháo cà vạt bước vào phòng làm việc thì thư ký riêng, trợ lý Trình, đã đứng đợi sẵn từ lúc nào. Người đàn ông trẻ tuổi ấy đưa anh một tập tài liệu màu đen, đôi mắt thấp thoáng nghiêm trọng, tổng giám đốc. Kết quả điều tra về bản xét nghiệm của cô Lâm 3 năm trước đã có, và đúng như ngài dự đoán, có người đã can thiệp vào hồ sơ gốc. Bàn tay Lục Cẩn Niên siết chặt tập tài liệu, ánh mắt anh dần tối lại như bầu trời trước cơn giông dữ dội. Anh lật từng trang, từng chi tiết trong đó khiến gân xanh nơi bàn tay anh nổi lên rõ rệt. Dòng chữ nguệch ngoạc trên phiếu kết luận cũ bị chỉnh sửa thủ công, con dấu của bệnh viện bị làm giả. Thậm chí tên bác sĩ ký xác nhận cũng đã rời bệnh viện từ hơn 4 năm trước. Điều này có nghĩa là toàn bộ chẩn đoán vô sinh của Lâm Nguyệt là một màn kịch được dựng lên tinh vi. Và người đạo diễn đứng sau không ai khác chính là Hàn Lỗi, chồng cũ của cô. Anh nhíu mày, giọng trầm xuống đến mức lạnh buốt. Cậu chắc chắn không? Trình gật đầu dứt khoát. Chúng tôi đã xác minh với bệnh viện, bác sĩ thật sự chưa từng thăm khám cho cô ấy. Mà người trực tiếp làm giả tài liệu lại là trợ lý riêng của Hàn Lỗi thời điểm đó, một người tên Vương Duy. Hắn đã nhận một khoản tiền lớn và sau đó rời khỏi thành phố.
Lục Cẩn Niên khẽ cười, một nụ cười lạnh đến đáng sợ. Rồi anh đứng dậy, ánh mắt sắc như dao, liên hệ đội pháp lý, khởi động điều tra toàn diện. Tôi muốn trong vòng 3 ngày, Hàn Lỗi phải nếm mùi sợ hãi khi biết mình đã động vào ai. Trinh gật đầu rồi rời đi, để lại anh đứng trầm ngâm bên cửa sổ. Ánh đèn vàng hắt lên gương mặt lạnh băng, anh chưa từng quan tâm quá khứ của cô, nhưng khi biết cô từng bị tổn thương bởi một trò lừa tinh vi như vậy, một người như anh không thể khoanh tay đứng nhìn. Đêm đó, khi Lâm Nguyệt bước vào phòng làm việc, cô thấy anh đang ngồi trầm tư, ánh mắt nặng trĩu suy tư. Anh sao thế? Cô hỏi khẽ, anh ngẩng lên nhìn cô, im lặng vài giây rồi chỉ tay về phía chiếc ghế đối diện. Ngồi đi, anh có chuyện muốn nói. Giọng anh không còn nhẹ nhàng mà mang chút căng thẳng. Cô hơi lo lắng, nhưng vẫn ngồi xuống. Chuyện gì? Anh đưa tập tài liệu cho cô. Em nên biết sự thật về lý do vì sao em bị cho là vô sinh. Cô cầm tập hồ sơ, mở ra, và khi đọc đến những dòng đầu tiên, bàn tay cô run lên từng đợt, từng chữ, từng số liệu như xé toạc lại vết thương tưởng chừng đã liền ra. Không thể nào, sao lại là giả? Cô thì thầm, giọng lạc đi. Em đã sống như người vô dụng 3 năm, vì một tờ giấy không có thật sao? Cô siết chặt tài liệu, nước mắt rơi xuống trang giấy, mực in nhòe đi nhưng nỗi đau trong lòng thì sắc nét hơn bao giờ hết. Hàn Lỗi, anh ta đã phá hủy em như thế, chỉ vì muốn cưới người phụ nữ khác sao? Lục Cẩn Niên không trả lời, anh đứng dậy, bước đến gần, nhẹ nhàng đặt tay lên vai cô. Anh ta không chỉ muốn vứt bỏ em, mà còn muốn bóp nát cả lòng tự trọng của em. Cô bật cười trong nước mắt, một nụ cười nghẹn đắng. Thì ra, tôi ngu dại đến mức tin một kẻ như anh ta suốt 3 năm. Cô sống tốt, cô giữ gia đình, trong khi hắn đã lên kế hoạch vứt bỏ tôi từ trước. Lục Cẩn Niên siết vai cô, ánh mắt anh không còn lạnh lẽo mà rực lên ngọn lửa của sự căm giận. Em không ngu, chỉ là em quá tử tế. Anh rút ra một tấm ảnh từ ngăn hồ sơ, đó là hình Hàn Lỗi và Phương Yến, người tình mới của hắn, đang tay trong tay bước ra từ một phòng khám thai. Phương Yến đang mang bầu, còn Hàn Lỗi thì cười rạng rỡ như thể hắn chưa từng là kẻ độc ác từng hủy hoại một người phụ nữ vì cái thai này. Lâm Nguyệt nhìn bức ảnh, môi mím chặt, tim như bị khoét một lỗ sâu, nhưng rồi cô từ từ đặt ảnh xuống, ngẩng đầu lên nhìn thẳng vào mắt Lục Cẩn Niên, giọng cô nhẹ nhưng sắc lạnh, tôi không cần anh trả thù thay tôi, nhưng tôi muốn anh ta phải trả giá bằng đúng những gì tôi từng chịu đựng. Lục Cẩn Niên gật đầu, anh sẽ không động tay, nhưng anh sẽ cho người tạo điều kiện để em đòi lại danh dự của chính mình. Cô khẽ cười, lần đầu tiên sau nhiều năm, nụ cười ấy không còn ẩn nhẫn mà mang theo một chút ngạo nghễ, một chút tự tin, một chút lạnh lùng của người từng bị đẩy xuống đáy vực và giờ đây đã biết cách đứng dậy bằng chính đôi chân mình. Hôm sau, cả thành phố náo loạn khi một bản tin được tung lên mạng. Tập đoàn Hàn Thị bị nghi gian lận chứng từ y tế, lừa đảo kết quả chẩn đoán sản phụ, người trong cuộc là vợ cũ của Tổng Giám đốc Hàn Lỗi, kèm theo đó là hình ảnh tài liệu giả. Đoạn ghi âm cuộc nói chuyện giữa trợ lý Vương Duy và bác sĩ bị mua chuộc, cộng đồng mạng dậy sóng, dư luận phẫn nộ, các nhà đầu tư hoang mang. Cổ phiếu Hàn Thị rớt giá thê thảm, trong khi đó, tại văn phòng Tổng Giám đốc Hàn Thị, Hàn Lỗi đập mạnh tay xuống bàn, mặt đỏ gay, ai dám làm chuyện này? Ai dám tung mấy thứ này ra? Hắn gào lên. Phương Yến tái mặt, ôm bụng lùi lại, em không biết. Có thể là ai đó từ phía Lâm Nguyệt. Hàn Lỗi nghiến răng, mắt đầy thù hận, con đàn bà đó. Sao nó dám? Nhưng hắn không biết rằng, bên ngoài thế giới của hắn, một người đàn ông đang lạnh lùng đứng từ tầng 33 tòa nhà Cẩn Thị, nhìn xuống biển người bên dưới như một vị thần nắm trong tay vận mệnh của những kẻ từng gây tổn thương cho người anh yêu thương. Hắn sắp sụp đổ rồi, trợ lý Trình nói từ phía sau. Lục Cẩn Niên không đáp, chỉ khẽ nhếch môi, ánh mắt anh dừng lại nơi điện thoại đang hiển thị dòng tin nhắn từ Lâm Nguyệt, em ổn. Cảm ơn anh, vì đã tin em khi cả thế giới quay lưng lại. Và chỉ một dòng tin nhắn thôi, cũng đủ để anh biết, người phụ nữ ấy xứng đáng được che chở, không phải vì cô yếu đuối, mà vì cô đã mạnh mẽ một mình quá lâu. Ngày hôm đó, tin tức về bê bối giả mạo hồ sơ y tế của Hàn Thị phủ đầy mặt báo, từ truyền thông chính thống cho đến mạng xã hội. Mọi ngóc ngách đều nhắc đến cái tên Lâm Nguyệt, người phụ nữ từng bị gán mác vô sinh, từng bị đuổi khỏi nhà như rác rưởi, từng bị chính chồng và mẹ chồng giam cầm trong định kiến. Nhưng lần này, người ta không còn thương hại cô, mà là khâm phục. Khâm phục vì cô đã đủ can đảm để đứng lên, phơi bày sự thật và phản kháng. Trên trang chủ của một tờ tạp chí điện tử nổi tiếng xuất hiện dòng tiêu đề gây chấn động,
người vợ cũ bị bức hại. Sự thật về phi vụ đổi trắng thay đen của Hàn Thị, cô gái ấy đã bước ra ánh sáng như thế nào. Trong bài báo ấy, hình ảnh của cô xuất hiện cùng một trích dẫn, tôi không cần ai thương hại. Tôi chỉ cần được sống đúng với sự thật. Lâm Nguyệt ngồi trong phòng đọc sách, ánh nắng cuối ngày dọi qua rèm cửa làm ấm gương mặt cô. Điện thoại reo lên liên tục, là những tin nhắn chúc mừng, những lời xin lỗi muộn màng, thậm chí có cả những lời mời phỏng vấn từ các đài truyền hình. Cô im lặng đọc từng dòng, lòng không dậy sóng cũng chẳng phấn khích, chỉ là bình thản như thể những gì đang diễn ra vốn dĩ đã nên xảy ra từ lâu. Bên ngoài, Lục Cần Niên vừa kết thúc cuộc họp, anh bước vào phòng, thấy cô ngồi đó, áo sơ mi trắng đơn giản, mái tóc buông nhẹ, vẻ mặt điềm tĩnh như thể mọi giông tố đều đã đi qua. Anh im lặng nhìn cô một lúc, rồi nhẹ nhàng hỏi, em đã sẵn sàng để xuất hiện trước công chúng chưa? Cô ngẩng đầu lên, mỉm cười nhạt, em không cần phải xuất hiện, chỉ cần sự thật đã được phơi bày, thế là đủ. Anh tiến lại gần, đặt tay lên vai cô, ánh mắt dịu dàng, nhưng nếu em muốn, anh có thể đưa em đi cao hơn. Cao đến mức, kẻ từng vứt bỏ em phải ngước nhìn. Cô khẽ cười, lắc đầu, em không muốn được tôn vinh bằng sự hả hê. Em chỉ muốn có một cuộc sống mà bản thân không phải cúi đầu vì ai. Anh nhìn cô, như thấy ánh sáng len lỏi qua màn đêm. Người phụ nữ từng bị hắt hủi, từng bị sỉ nhục vì không thể làm mẹ, giờ đây đang đứng giữa trung tâm cơn bão dư luận, nhưng không yếu đuối, không gục ngã, mà đầy kiêu hãnh. Đêm hôm đó, tại một sự kiện của Hiệp hội Doanh nghiệp lớn, Hàn Lỗi bước vào khán phòng với vẻ mặt gượng gạo. Những người từng tâng bốc hắn nay né tránh, không ai dám bắt chuyện. Hắn gượng gạo bước đến bàn chính, nhưng vừa đặt chân đến thì bị một vệ sĩ chặn lại. Xin lỗi, ông không có trong danh sách khách mời hôm nay. Hắn sững sờ, tôi là Hàn Lỗi, giám đốc Hàn Thị, tôi, nhưng câu nói bị cắt ngang bởi một giọng nói vang lên từ bên trong hội trường, ông ta không còn tư cách tham dự sự kiện của chúng tôi. Tất cả mọi người quay đầu nhìn, và người vừa lên tiếng là Lục Cẩn Niên. Anh mặc bộ vest đen được cắt may vừa vặn, ánh mắt lạnh như băng, bên cạnh anh là Lâm Nguyệt, cô gái từng bị hắn ruồng bỏ, nay đứng sánh vai cùng một người đàn ông quyền lực bậc nhất thành phố. Hàn Lỗi bước lùi lại nửa bước, sắc mặt tái mét. Hắn không ngờ cô lại có thể bước đến vị trí này. Hắn không ngờ người từng bị hắn xem là món đồ hết hạn giờ lại rực rỡ đến mức khiến hắn phải lùi bước. Cả hội trường vỗ tay chào đón Lục Cẩn Niên và Lâm Nguyệt như một cặp đôi vàng. Không ai nhắc đến quá khứ của cô, không ai hỏi cô từng là vợ ai. Bởi giờ đây, cái tên Lâm Nguyệt không còn gắn với cái danh vợ cũ của Hàn Lỗi, mà là Lục phu nhân, là nhà cố vấn truyền thông cho Cẩn Thị, là người phụ nữ vừa ký hợp đồng trị giá hàng trăm triệu với chuỗi nhãn hàng quốc tế. Buổi tối hôm đó, sau sự kiện, cô ngồi sau xe bên cạnh Lục Cẩn Niên, ánh đèn đường lướt qua như những vệt ký ức đang tan biến. Anh hỏi cô, em có hối hận không, vì đã chọn con đường này? Cô lắc đầu, không. Vì nếu em không bước đi, em mãi mãi sẽ là cái bóng của một cuộc hôn nhân thất bại. Anh nhìn cô, khẽ siết lấy tay, tốt, vì anh cũng không muốn nhìn thấy em cúi đầu thêm lần nào nữa. Hôm sau, một bức ảnh được chia sẻ rầm rộ trên mạng, là hình Lâm Nguyệt đứng trên sân thượng tòa nhà Cẩn Thị, phía sau là thành phố rực rỡ đèn đêm, gió lộng làm tung tà áo sơ mi trắng của cô. Bên dưới ảnh là dòng chú thích, không ai có quyền hủy hoại tương lai của một người phụ nữ chỉ vì họ từng bị tổn thương. Khi cô ấy đứng lên, thế giới sẽ phải nhìn lại. Còn Hàn Lỗi, trong căn nhà riêng, hắn điên cuồng đập vỡ chai rượu, la hét như kẻ mất trí. Điện thoại hắn reo liên tục, là cuộc gọi từ đối tác cắt hợp đồng, là báo cáo sụt cổ phiếu, là lời cảnh báo từ giới tài chính. Nhưng điều khiến hắn đau đớn nhất không phải là mất mát tài sản, mà là sự thật, người con gái từng yêu hắn đến ngu dại, giờ đây thậm chí không thèm nhìn hắn lấy một lần. Không phải vì hận, mà là vì cô đã quên hắn rồi. Và điều đó mới thực sự khiến hắn run sợ. Chiều hôm đó, sau một ngày dài làm việc với đối tác từ châu Âu, Lục Cẩn Niên trở về biệt thự trong trạng thái mỏi mệt nhưng ánh mắt lại sáng hơn thường lệ. Ánh mắt của một người đàn ông đang che giấu điều gì đó trong lòng, một điều anh ấp ủ suốt nhiều tuần qua mà chưa tìm được thời điểm thích hợp để nói ra. Khi anh bước vào phòng khách, Lâm Nguyệt đang ngồi trên chiếc ghế bành, tay cầm một cuốn sách, mái tóc buông xõa bên vai. Chiếc váy lụa trắng khiến cô trông vừa dịu dàng vừa cao quý. Anh đứng lặng một lúc, như muốn ghi nhớ khoảnh khắc ấy vào tim, rồi khẽ lên tiếng. Em có rảnh không? Cô ngước lên,
Hơi ngạc nhiên vì anh không đi thẳng vào phòng làm việc như mọi lần, cô gấp sách lại, mỉm cười nhẹ. Có chuyện gì sao? Anh không trả lời ngay, chỉ khẽ gật đầu rồi chìa tay về phía cô, đi với anh một lát, anh có một nơi muốn đưa em tới. Cô thoáng do dự nhưng rồi cũng đặt tay vào tay anh, bàn tay ấy quen thuộc, ấm áp và luôn khiến cô có cảm giác an toàn. Họ không đi bằng xe hơi như mọi lần mà anh đưa cô đến một bãi đất nằm trên đỉnh đồi phía ngoại ô thành phố, nơi ấy đang được xây dựng. Vật liệu còn ngổn ngang nhưng từ vị trí ấy có thể nhìn toàn cảnh ánh đèn rực rỡ của thành phố phía xa xa. Cô khẽ cau mày, đây là công trình gì à? Anh không đáp, chỉ nắm tay cô bước đến một khoảng đất đã được san bằng, nơi ấy có cắm một cọc gỗ nhỏ với dòng chữ viết tay, vị trí biệt thự tương lai. Cô đứng sững lại, trong khi anh từ tốn quay sang nhìn cô, ánh mắt dịu dàng hiếm thấy nơi một tổng tài lạnh lùng. Anh đã mua lại ngọn đồi này từ 2 tháng trước. Và anh định xây ở đây một ngôi nhà, không phải để đầu tư, mà là để sống. Cô vẫn chưa hiểu ý anh, chỉ lặng nhìn anh như chờ một điều gì đó mà tim mình chưa dám tin. Anh bước đến gần, lấy từ túi áo một chiếc hộp nhung nhỏ, rồi mở ra. Bên trong là một chiếc nhẫn kim cương không quá lớn nhưng được chế tác tinh xảo, sáng lên dưới ánh hoàng hôn như vì sao lạc giữa chiều rơi. Anh nhìn thẳng vào mắt cô, giọng trầm ấm như hòa vào gió, chúng ta đã ký hôn ước vì mục đích rõ ràng. Anh cưới em để bảo vệ, còn em đồng ý vì muốn thoát khỏi quá khứ đau đớn. Nhưng bây giờ, anh không muốn tiếp tục sống trong một cuộc hôn nhân danh nghĩa nữa. Anh muốn mỗi sáng thức dậy đều nhìn thấy em, mỗi tối về nhà đều được ôm em, không vì nghĩa vụ, không vì lý do nào khác, chỉ vì anh yêu em. Tim cô chợt thắt lại. 3 chữ ấy, anh yêu em, là điều cô chưa từng nghĩ sẽ được nghe từ miệng người đàn ông này. Không phải vì anh không có tình cảm, mà vì anh là người luôn giữ mọi thứ trong lòng. Vậy mà hôm nay, anh lại chọn một nơi hoang sơ chưa kịp dựng móng để tỏ tình, không đèn hoa, không pháo giấy, chỉ có gió, nắng và tiếng tim đập thật gần. Nguyệt, anh gọi tên cô thật khẽ, giọng như tan vào khoảng không tĩnh lặng, em có muốn trở thành vợ thật sự của anh không? Cô nhìn anh, đôi mắt ngập nước, nhưng là nước mắt của người đang được chữa lành sau những vết cứa năm nào. Cô từng bị đẩy vào một cuộc hôn nhân chỉ vì trách nhiệm. Cô từng bị bỏ rơi trong chính nhà mình, từng bị người ta khạc nhổ vì không biết sinh con. Nhưng giờ đây, người đàn ông trước mặt cô, một tổng tài quyền lực nắm giữ hàng chục công ty con, lại quỳ xuống giữa công trường hoang để hỏi cô có muốn sống cả đời với anh không. Anh nói yêu em, cô thì thầm, như muốn xác nhận lại lần nữa. Anh gật đầu, ánh mắt chưa từng chắc chắn đến thế, anh yêu em. Từ lần đầu thấy em trong mưa, đến ánh mắt em trong bệnh viện, đến từng đêm em nằm im lặng trên giường của anh biết em là người mà anh không thể đánh mất. Cô bật cười trong nước mắt, không phải cười vì vui, mà vì xúc động, vì bất ngờ, vì tim cô chưa từng được ai nắm lấy bằng sự dịu dàng đến thế. Nhưng em không xứng đáng với anh. Em từng bị chồng cũ vứt bỏ, từng bị sỉ nhục đến mức nghĩ mình không đáng được yêu nữa. Cô run rẩy nói, anh siết nhẹ tay cô, ngắt lời, không ai có quyền định giá em ngoài chính bản thân em. Em không phải đồ bị bỏ đi, em là người phụ nữ mà anh muốn bảo vệ cả đời. Cô đứng im vài giây, rồi khẽ cúi đầu, giơ tay ra. Vậy, đeo nhẫn cho em đi. Anh khựng lại, rồi khẽ cười, một nụ cười không còn lạnh lẽo mà là nụ cười nhẹ nhõm như thể cả thế giới vừa sụp xuống cũng không quan trọng nữa. Anh đeo nhẫn vào tay cô, vừa vặn như thể nó sinh ra là dành cho cô. Chiếc nhẫn ấy không chỉ là biểu tượng của sự gắn bó, mà còn là lời tuyên bố với quá khứ, cô, Lâm Nguyệt, không còn là người phụ nữ từng bị từ chối, mà là người phụ nữ được chọn, được yêu và được giữ lấy. Khi họ quay trở về biệt thự, trời đã tối, nhưng ánh đèn trong tim cô chưa bao giờ rực rỡ đến thế. Bên chiếc bàn ăn, Lục Cẩn Niên rót rượu vang, rồi cụng ly với cô. Từ hôm nay, anh không còn gọi em là vợ trên giấy nữa. Cô bật cười, nghiêng đầu nhìn anh, vậy gọi là gì? Anh nhấp rượu, rồi đáp khẽ, là người phụ nữ của đời anh. Và cô tin, khoảnh khắc đó, tất cả những đổ vỡ trong quá khứ, những gièm pha, tổn thương, nước mắt đều trở thành nền để cô đứng vững trong hiện tại. Một hiện tại mà cô không cần cúi đầu, không cần che giấu, không cần chứng minh gì với ai, vì tình yêu đã tự lên tiếng thay cô rồi. Buổi sáng tại biệt thự nhà họ Lục, ánh nắng sớm dịu nhẹ len qua khung cửa kính khổng lồ chiếu rọi vào không gian sang trọng nhưng ấm cúng.
Lâm Nguyệt ngồi bên chiếc đàn piano trong phòng khách, tay lướt nhẹ qua từng phím đàn như đang chơi đùa với thời gian. Cô không còn là người phụ nữ rụt rè sợ hãi như 3 năm trước, cũng không còn là người vợ cũ bị khinh miệt, mà là một lục phu nhân chính danh, đầy kiêu hãnh và tự chủ. Ngay khi giai điệu cuối cùng vang lên, quản gia Tôn bước đến với vẻ mặt lạ thường. Phu nhân, có một người phụ nữ đang đứng ngoài cổng. Bà ấy nói mình là mẹ chồng cũ của cô, tên là Trương Tú Hoa. Ngón tay Lâm Nguyệt chợt khựng lại, hệt như có ai đó nhấn mạnh một nốt nhạc sai khiến âm thanh nghẹn lại giữa không trung. Cô từ từ quay đầu, ánh mắt không hề dao động, chỉ có sự điềm tĩnh đến đáng sợ. Bà ấy đến làm gì? Quản gia hơi cúi đầu, nhỏ giọng, bà ấy quỳ dưới mưa từ sáng sớm. Bảo rằng có chuyện khẩn thiết muốn gặp cô, còn khóc rất nhiều. Một thoáng im lặng kéo dài như vết dao rạch vào bức tranh quá khứ. Những ký ức đau đớn năm xưa ùa về. Bà Trương Tú Hoa từng ép cô dậy từ 4 giờ sáng để lau dọn 3 tầng nhà mà không cho ăn sáng. Từng đổ hết mâm cơm cô nấu xuống sàn chỉ vì thiếu một món rau. Từng lôi cô ra trước mặt họ hàng và gào lên, cái loại đàn bà không biết đẻ như cô là sao chổi. Là tai họa của nhà này. Từng đẩy cô ngã cầu thang khi cô xin ly hôn rồi quay đi thản nhiên bảo rằng cô tự trượt chân. Thế mà hôm nay, bà ta lại tìm đến đây. Cầu xin, cô khẽ cười nhạt, nhưng không nói gì thêm. Một lúc sau, cô thay áo khoác dài, nhẹ nhàng bước ra ngoài, từng bước chân vang lên giòn tan giữa khoảng sân lát đá trắng. Cổng biệt thự mở ra. Và ở đó, giữa cơn mưa phùn lất phất, bà Trương Tú Hoa, người đàn bà quyền thế một thời, đầu tóc rối bời, khuôn mặt nhăn nhúm, hai đầu gối đã tím bầm, đang quỳ gối, run rẩy nhìn cô. Nguyệt, là con đó sao? Mẹ xin lỗi, mẹ sai rồi, con tha thứ cho mẹ được không? Tiếng gọi nghẹn ngào vang lên giữa màn mưa xám xịt. Lâm Nguyệt đứng im, không tiến tới, cũng không lùi bước. Giọng cô bình thản đến lạnh người, bà còn nhớ ngày tôi bị đuổi khỏi nhà họ Hàn không? Bà lấy đôi dép tôi đang mang, ném xuống đường rồi bảo tôi cút đi chân đất vì tôi không xứng mang đồ của nhà bà. Bà ta òa khóc, mẹ sai rồi. Khi đó mẹ bị Phương Yến xúi giục, mẹ bị che mắt. Giờ thì Hàn Lỗi cũng bỏ mẹ, Hàn Thị phá sản, Phương Yến mang tiền chạy mất, mẹ không còn nơi nào để đi nữa. Lâm Nguyệt nhìn bà ta, ánh mắt không còn oán giận, chỉ là sự lạnh lùng của kẻ đứng trên đỉnh cao nhìn về quá khứ như một vết nhơ mình từng đi qua. Giờ bà muốn gì? Tiền, danh tiếng, hay tôi quay về làm con dâu của bà? Bà ta lắc đầu lia lịa, nước mắt hòa với nước mưa chảy dài trên khuôn mặt đã tàn tạ. Mẹ không cần gì cả, chỉ xin con tha thứ. Mẹ đã mất tất cả rồi, chỉ còn mỗi một đứa con dâu như con là mẹ hối hận nhất. Cô bước chậm về phía trước, đứng ngay trước mặt người đàn bà từng đạp mình xuống đáy, nhẹ nhàng nói, tôi không cần bà phải quỳ, cũng không cần bà phải hối hận. Vì quá khứ, tôi đã tha thứ cho chính mình rồi. Bà ta sững sờ ngẩng lên, run run hỏi, vậy, con tha thứ cho mẹ. Cô cúi xuống, nhìn thẳng vào mắt bà ta, giọng không lớn nhưng dứt khoát như mũi dao, không. Tôi không còn cần phải tha thứ hay oán giận ai nữa. Vì bà, không còn giá trị gì với tôi cả. Rồi cô quay người, từng bước rời đi trong tiếng nấc nghẹn ngào của người đàn bà đã mất tất cả. Không phải vì cô tàn nhẫn, mà vì có những lỗi lầm, chỉ nên được tha thứ trong im lặng. Buổi tối hôm đó, trong phòng làm việc, Lục Cẩn Niên nghe lại bản ghi âm từ hệ thống bảo vệ biệt thự, trầm ngâm không nói gì. Khi cô bước vào, anh nhìn cô một lúc, rồi khẽ hỏi, em không hận nữa sao? Cô ngồi xuống đối diện, ánh mắt thản nhiên, không. Em chỉ tiếc, mình từng dành quá nhiều thời gian để cố được công nhận từ những người không hề xem mình là con người. Anh đưa tay nắm lấy tay cô, rồi dịu dàng nói, vậy từ nay, em không cần phải chứng minh với ai nữa cả. Em chỉ cần sống đúng với lòng mình. Vì trên đời này, đã có người chọn em mà không cần em chứng minh gì. Cô mỉm cười. Lần đầu tiên sau nhiều năm, cô cảm thấy nhẹ nhõm thật sự. Không còn mang gánh nặng quá khứ, không còn bị xiềng xích bởi định kiến, không còn phải tìm kiếm sự công nhận từ những người không xứng đáng. Cô biết mình đã thực sự bước qua, và khi đứng trên đỉnh cao ấy, cô không hề ngạo nghễ, mà chỉ là tự do. Hàn Lỗi ngồi trong căn hộ cũ kỹ thuê tạm tại một góc khuất phía nam thành phố. Căn hộ chỉ rộng chừng 30 mét vuông, tường ẩm mốc, đèn nhấp nháy lúc tỏ lúc mờ, bốc mùi ẩm thấp và khói thuốc lá. Hắn gầy sọp, râu mọc lởm chởm, áo sơ mi đã vài ngày không thay,
khác xa hoàn toàn với người đàn ông từng vênh váo ngồi trên tầng cao nhất của tập đoàn Hàn Thị năm nào. Điện thoại trên tay hắn chỉ còn vài phần trăm pin, nhưng hắn vẫn dán mắt vào màn hình, bấm đi bấm lại vào một cái tên quen thuộc, Lâm Nguyệt. Trước đó, hắn đã nhắn tin hàng chục lần. Tất cả đều bị xem nhưng không hồi âm, thậm chí có lần còn bị chặn số. Nhưng hôm nay, hắn vẫn cố, như kẻ chết đuối bám víu vào khúc gỗ mục, bởi hắn biết mình đã mất hết. Hắn mất công ty, mất đối tác, mất tài sản, mẹ hắn thì bỏ đi sau khi bị truyền thông bủa vây vì tội ngược đãi con dâu cũ. Còn Phương Yến, người tình mà hắn từng thề sẽ bảo vệ suốt đời, đã cao chạy xa bay cùng một gã đàn ông nước ngoài, để lại cho hắn đống nợ và một đứa con chưa biết có phải máu mủ thật không. Khi mọi thứ đã rơi xuống đáy vực, thì cái tên duy nhất hiện lên trong đầu hắn, lại là Lâm Nguyệt. Người phụ nữ hiền lành, từng ngày lặng lẽ sống trong nhà hắn, nhẫn nhịn, cam chịu, chưa một lần than vãn, dù bị hành hạ về thể xác lẫn tinh thần. Hắn nhớ những bữa cơm nóng hổi cô nấu, nhớ từng cái nhìn dịu dàng mà giờ đây chẳng ai còn trao cho hắn nữa. Và hắn bỗng thấy hối hận đến nghẹt thở. Thế nên hôm nay, bất chấp sĩ diện cuối cùng, hắn mò đến biệt thự nhà họ Lục. Không còn tài xế, không xe sang, chỉ là một kẻ thất bại đứng trước cánh cổng sắt lạnh lùng, nhìn hệ thống an ninh hiện đại quét qua người mình như kẻ lạ mặt. Tôi là Hàn Lỗi. Tôi muốn gặp Lâm Nguyệt. Xin hãy nói với cô ấy, tôi có chuyện quan trọng. Giọng hắn run rẩy qua loa máy, đầu dây bên kia im lặng một lúc rồi vang lên giọng quản gia Tôn. Xin lỗi, phu nhân nhà chúng tôi không tiếp người lạ. Mong ông rời đi. Không, xin hãy cho tôi 1 phút thôi, 1 phút để nói chuyện với cô ấy. Tôi xin các người. Hắn gào lên, nhưng cánh cổng vẫn đứng im, như một bức tường vô hình chia cách giữa quá khứ và hiện tại, giữa một người từng là tất cả, và một người giờ đây chẳng là gì. Đúng lúc đó, bên trong biệt thự, Lâm Nguyệt đang ngồi trên ban công tầng 3, tay cầm tách trà nóng. Cô đã nhìn thấy hết qua màn hình an ninh, thấy hắn gào thét, thấy hắn quỵ gối như một con thú bị dồn đến đường cùng. Nhưng cô không rơi nước mắt, không một giọt nào. Bởi trong tim cô, cái tên Hàn Lỗi đã chết từ ngày hắn ký đơn ly hôn và đẩy cô ra đường không một tấc đất dung thân. Khi Lục Cẩn Niên bước đến bên cô, anh nhẹ nhàng đặt tay lên vai cô, là hắn. Cô khẽ gật đầu, giọng nhẹ tênh như gió thoảng, anh ta đến để xin em quay lại. Lục Cẩn Niên im lặng một chút, rồi hỏi, em có muốn ra gặp không? Cô nhìn anh, ánh mắt bình thản, trả lời bằng một câu ngắn gọn, không. Em không gặp người cũ, nhất là người từng đạp em xuống bùn. Anh khẽ siết nhẹ vai cô, như một sự công nhận âm thầm, em không nợ hắn điều gì cả. Em chỉ cần sống tốt, thế là đủ. Đúng vậy, cô không nợ ai điều gì nữa. Cô từng hy sinh cả tuổi thanh xuân để làm vợ, làm con dâu, làm kẻ chịu đựng trong một gia đình không yêu thương cô. Cô từng nghĩ chỉ cần nhẫn nhịn, họ sẽ thay đổi. Nhưng hóa ra, sai lầm lớn nhất của phụ nữ không phải là yêu nhầm người, mà là nghĩ rằng lòng tốt có thể cảm hóa được sự độc ác. Và giờ đây, khi cô đã đứng ở nơi mà ánh hào quang chạm tới, thì kẻ từng vứt bỏ cô chỉ có thể ngước nhìn với ánh mắt tiếc nuối không lời. Tối đó, mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ngắn được ghi lại bởi camera bên đường. Trong clip, một người đàn ông áo sơ mi nhàu nát đang quỳ dưới mưa trước cánh cổng của biệt thự Lục gia, gào lên tên một người phụ nữ. Bên dưới, hàng nghìn bình luận nổ ra. Đó là Hàn Lỗi, kẻ từng ly hôn vợ vì vô sinh, giờ quỳ gối trước nhà người ta. Tội nghiệp thật, nhưng cũng đáng. Lâm Nguyệt bây giờ là nữ thần rồi, ai cho anh ta cơ hội thứ hai. Lâm Nguyệt đọc bình luận, không cảm thấy hả hê, cũng chẳng thấy buồn. Cô chỉ mỉm cười, một nụ cười của người đã học được cách yêu thương chính mình sau tất cả. Sau hôm đó, Hàn Lỗi biến mất, không ai biết hắn đi đâu, cũng không ai còn quan tâm. Còn cô, mỗi ngày thức dậy đều có người đàn ông đang đợi mình dưới bếp với ly cà phê nóng. Người ấy chưa bao giờ hỏi cô về quá khứ, chỉ hỏi hôm nay cô có mệt không, có muốn đi dạo không, có thích màu son anh chọn tặng không. Cuộc đời cô đã chuyển hướng, không phải vì may mắn, mà vì cô đã dám buông thứ không xứng đáng để nắm lấy hạnh phúc xứng đáng hơn. Và cô biết, nếu quay về quá khứ, cô vẫn sẽ chọn cách bước đi, dù có đau, nhưng nhất định phải bước đi, để hôm nay có thể ngẩng đầu. Buổi sáng hôm ấy, trời đổ cơn mưa rả rích như tiếng thì thầm của định mệnh đang đến gần. Lâm Nguyệt đứng trong phòng tắm,
tay cầm que thử thai trên nền trắng, hai vạch đỏ rực hiện lên rõ ràng như một cú sốc lặng lẽ đánh thẳng vào tim cô. Cô sững người, cả cơ thể như hóa đá. Bao năm qua, cô đã tin rằng mình thật sự không thể làm mẹ, kết luận từ bác sĩ năm xưa, những ánh mắt khinh miệt, sự ghẻ lạnh từ mẹ chồng cũ, sự ruồng bỏ không lời từ người chồng đầu, tất cả như một áng mây đen từng che phủ cả thanh xuân của cô. Vậy mà giờ đây, cô mang thai, một sinh linh bé nhỏ đang lớn dần trong cơ thể cô. Cô run rẩy đặt tay lên bụng, nước mắt cứ thế trào ra không kìm lại được. Nhưng lần này, không phải nước mắt của tổn thương, mà là niềm xúc động vỡ òa. Cô đi ra khỏi phòng tắm, bước chân nhẹ hẫng như đang bay, nhưng cũng mang theo một nỗi thấp thỏm. Không phải vì cô không vui, mà vì cô chưa sẵn sàng để nói cho Lục Cẩn Niên biết. Cô không biết phản ứng của anh sẽ thế nào. Họ vừa mới thực sự bắt đầu một tình yêu thật sự, họ vẫn chưa bàn đến chuyện con cái, và anh từng nói anh không quan trọng chuyện có con hay không. Nhưng giờ đây, mọi thứ đã thay đổi. Cô giấu que thử thai trong ngăn kéo, cố gắng cư xử bình thường như mọi ngày, nhưng ánh mắt cô cứ lơ đãng, ánh nhìn thẫn thờ, bước chân lạc nhịp. Lục Cẩn Niên sớm nhận ra điều đó. Buổi tối, khi cả hai đang ngồi ăn tối dưới ánh đèn vàng dịu nhẹ, anh đặt đũa xuống, nhìn thẳng vào mắt cô, em có chuyện gì giấu anh sao? Cô giật mình, đánh rơi muỗng canh, tiếng va chạm vang lên khẽ khàng nhưng cũng đủ khiến trái tim cô đập loạn. Không, không có gì, cô cúi đầu né tránh ánh mắt anh, giọng lý nhí như đứa trẻ biết lỗi. Anh đứng dậy, bước vòng qua bàn ăn, rồi ngồi xổm trước mặt cô, bàn tay nhẹ nhàng nắm lấy tay cô. Nguyệt, em biết anh không ép em phải chia sẻ mọi chuyện. Nhưng nếu điều đó làm em lo lắng đến mức không ngủ nổi, thì anh muốn em biết rằng, anh luôn sẵn sàng nghe. Cô ngước nhìn anh, đôi mắt ấy, dịu dàng và đầy kiên nhẫn. Một người đàn ông quyền thế đến vậy, lạnh lùng đến vậy, thế mà chỉ cần cô im lặng một chút đã lo lắng như thể trời sắp sập. Cô cắn môi, cuối cùng run rẩy nói, em mang thai. Cả không gian như đóng băng. Không còn tiếng mưa rơi ngoài hiên, không còn ánh đèn lung linh, chỉ còn tiếng tim đập dồn dập trong lồng ngực hai con người đang đối diện nhau. Lục Cẩn Niên sững người, mắt anh mở to, cả người như không tin vào tai mình. Em, vừa nói gì, anh lặp lại, giọng nghẹn hẳn. Cô nuốt nước bọt, lặp lại rõ ràng từng chữ, em đang mang thai. Em có thai với anh. 1 giây, 2 giây, 3 giây. Rồi bất ngờ, anh quỳ xuống, vùi đầu vào bụng cô, vòng tay ôm lấy eo cô thật chặt như sợ nếu buông ra thì tất cả chỉ là giấc mơ. Cảm ơn em, Nguyệt, anh thì thầm, giọng vỡ òa như một đứa trẻ được ban phép màu sau bao năm chờ đợi. Cô khẽ run người, bàn tay đặt lên vai anh, tim thắt lại vì xúc động. Cô không ngờ, anh lại vui đến mức ấy. Cô tưởng anh sẽ bối rối. Cô từng sợ anh sẽ lo lắng, hoặc thấy đó là gánh nặng. Nhưng không. Người đàn ông trước mặt cô, một tổng tài từng khiến cả giới tài chính run sợ, giờ đây đang run rẩy như một đứa trẻ, hôn nhẹ lên bụng cô như hôn lên một món quà vô giá. Anh chưa từng nghĩ sẽ được làm cha, nhưng giờ đây, chỉ cần tưởng tượng ra hình ảnh em và con, anh đã thấy trái tim mình không chịu nổi nữa rồi. Cô bật khóc, nhưng không còn là những giọt nước mắt của cô gái từng bị ép uống thuốc bổ thai vô nghĩa, từng bị chửi rủa là cây khô không trái, mà là nước mắt của người phụ nữ cuối cùng cũng được làm mẹ, trong tình yêu, không phải trong giày vò. Những ngày sau đó, Lục Cẩn Niên biến thành người đàn ông cưng chiều vợ bầu nhất Vịnh Bắc Bộ. Từ việc đặt bác sĩ riêng, thay đổi thực đơn, đặt lịch dưỡng thai ở những nơi cao cấp nhất, đến việc cấm cô chạm vào bất kỳ công việc nào có thể khiến cô mệt. Cô cười, em chỉ mới 3 tuần, còn chưa ngén gì mà anh làm như em sắp sinh đến nơi vậy. Anh nhíu mày, anh chỉ có một vợ, một con. Nếu lỡ có chuyện gì thì anh sống sao? Cô lườm nhẹ, anh nói như thể em là lọ pha lê. Anh đáp tỉnh bơ, lọ pha lê cũng không mong manh bằng em. Em là linh hồn của anh. Và đúng vậy. Từ khoảnh khắc ấy, cô không còn là người phụ nữ từng bị ly hôn vì không có con. Cô là người mẹ sắp chào đón một sinh linh trong một cuộc hôn nhân đầy yêu thương, trân trọng. Cô đã được chọn lại, và lần này là đúng người. Bầu trời cuối thu sẫm màu như linh cảm chẳng lành sắp ập đến. Lâm Nguyệt nằm yên trên ghế dài trong vườn biệt thự, tay vuốt nhẹ lên bụng đã hơi nhô lên. Thai được gần 2 tháng, cô bắt đầu cảm nhận được sự thay đổi rõ rệt trong cơ thể. Mệt mỏi,
buồn nôn, xúc động hơn thường ngày, nhưng bù lại, ánh mắt Lục Cẩn Niên mỗi lần nhìn cô đều đầy yêu thương và dè chừng, như thể trong cô đang giữ cả mạng sống của anh. Cuộc sống tưởng như quá đỗi bình yên, nhưng sóng ngầm đã âm thầm khởi phát. Hôm ấy, khi cô đang nghỉ ngơi, quản gia Tôn bất ngờ mang vào một phong bì lớn được gửi từ địa chỉ ẩn danh. Phu nhân, có người gửi cho cô cái này. Họ không để tên, cũng không nhắn gì. Cô mở phong bì ra, bên trong là những tấm hình chụp lén. Hình cô, trong trang phục bệnh viện, tay ôm bụng, được chụp từ xa bằng ống kính dài. Một cảm giác lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Không phải paparazzi, mà là ai đó, đang theo dõi cô từng bước. Cô giật mình, nhanh chóng mang ảnh đến văn phòng Lục Cẩn Niên. Anh vừa nhìn thấy liền đứng bật dậy, sắc mặt biến đổi trong nháy mắt. Tôi sẽ cho người tra ngay camera an ninh. Ai dám chạm vào cô, tôi sẽ khiến họ không còn cơ hội thứ hai. Nhưng điều khiến anh lo hơn là tờ giấy nằm lẫn trong xấp ảnh, in bằng máy tính, với dòng chữ lạnh băng, đứa con trong bụng cô, không thuộc về cô. Buổi tối hôm đó, một cuộc họp khẩn được triệu tập ngay tại phòng làm việc Lục Cẩn Niên. Các trợ lý, trưởng bộ phận an ninh, hacker nội bộ đều có mặt. Trong vòng 24 giờ, tôi muốn biết ai gửi những tấm hình đó, họ là ai, dùng thiết bị gì, đứng tại đâu và mục đích là gì. Nếu cần, huy động thêm đội vệ sĩ từ chi nhánh Hồng Kông về. Vợ tôi đang mang thai, tôi không để bất kỳ rủi ro nào xảy ra. Lâm Nguyệt ngồi im lặng trong căn phòng cách ly riêng. Dù được bảo vệ nghiêm ngặt, cô vẫn cảm nhận được mùi của nỗi sợ đang len lỏi trong máu mình. Đúng lúc ấy, điện thoại cô rung lên, một tin nhắn từ số lạ hiện ra. Cô nghĩ mình là ai mà xứng đáng sinh con của anh ấy. Nếu không muốn mất cả hai, tốt nhất nên biến khỏi cuộc đời anh ta. Cô tái mặt, tay siết chặt điện thoại. Cái tên không hiện ra, nhưng trái tim cô như bị bóp nghẹt khi dòng tin thứ hai đến. Tôi sẽ lấy lại thứ vốn thuộc về tôi, kể cả khi phải cướp nó khỏi bụng cô. Và tên đó, không ai khác, chính là Phương Yến, người phụ nữ từng giành giật Hàn Lỗi, từng hất cô khỏi cuộc sống cũ, từng một thời được coi là kẻ chiến thắng. Nhưng nay, Hàn Thị sụp đổ, cô ta mất trắng, bị truy nã vì biển thủ tài chính, trốn chui trốn lủi ở nước ngoài. Giờ quay lại, không chỉ để trả thù, mà còn mang trong mình nỗi hận gấp trăm lần, vì Lâm Nguyệt đã có tất cả. Tối hôm sau, một chiếc xe tải đen lạ mặt đâm sầm vào xe hộ tống cô khi đang trên đường đến bệnh viện kiểm tra thai kỳ. Vệ sĩ phản ứng nhanh, kịp kéo cô ra khỏi xe chỉ vài giây trước khi phía sau phát nổ. Khi tin báo về đến Lục Cẩn Niên, anh tức tốc lao đến bệnh viện, đập tung cửa phòng kiểm tra, ánh mắt hoảng loạn chưa từng thấy. Nguyệt, em có sao không? Con còn ổn chứ? Em không được xảy ra chuyện gì. Cô mỉm cười trong nước mắt, đưa tấm siêu âm cho anh. Bác sĩ nói, tim thai vẫn ổn, con vẫn còn ở đây. Anh ôm chầm lấy cô, ôm như thể cả thế giới đang tan ra mà anh chỉ còn biết níu lấy hai người họ. Ngay trong đêm đó, Lục Cẩn Niên tổ chức họp báo khẩn cấp. Trước hàng trăm phóng viên, anh lạnh lùng tuyên bố. Vợ tôi đang mang thai. Bất kỳ hành vi đe dọa, theo dõi hay làm tổn hại đến cô ấy đều là hành vi phạm tội nghiêm trọng. Tôi treo thưởng 10 triệu đô cho ai cung cấp được thông tin xác thực về kẻ chủ mưu đứng sau vụ tấn công hôm nay. Và tôi thề, tôi sẽ không để yên cho bất kỳ ai dám động đến mẹ con cô ấy, dù người đó là ai. Bài phát biểu đó chấn động cả giới truyền thông. Tên Lục Cẩn Niên và Lâm Nguyệt phủ đầy các mặt báo, với dòng tít. Tổng tài tuyên chiến để bảo vệ vợ bầu. Chỉ cần cô ấy còn thở, tôi sẽ không để ai chạm vào cô ấy. Dư luận rúng động, những kẻ trong bóng tối bắt đầu hoảng loạn. Phương Yến, kẻ vừa trở về từ biên giới Thái Lan, lập tức biến mất khỏi tầm mắt của mọi người. Nhưng Lục Cẩn Niên thì không bỏ cuộc. Hệ thống theo dõi vệ tinh được kích hoạt. Một đội đặc nhiệm bí mật được cử sang Bangkok. Chỉ vì một điều duy nhất, vợ tôi không thể sống trong nỗi sợ. Kể từ hôm nay, tôi sẽ là bức tường chắn gió cuối cùng của cô ấy. Và Lâm Nguyệt biết, dù kẻ thù có trở lại, dù bóng tối có quét qua lần nữa, cô không còn một mình. Tin tức về việc Lục Cẩn Niên treo thưởng 10 triệu đô la cho manh mối của kẻ đứng sau vụ ám sát vợ mình đã tạo ra làn sóng dữ dội trên khắp các mặt báo và diễn đàn xã hội. Trong vòng chưa đầy 3 ngày, hàng loạt nguồn tin được gửi về email ẩn của hệ thống an ninh tập đoàn Lục Thị. Giữa biển dữ liệu đó,
Một tập hồ sơ được bảo mật bằng mã hóa cấp cao đã khiến mọi ánh mắt phải tập trung. Tối hôm ấy, trong phòng họp tầng 45 tòa nhà chính, Lục Cẩn Niên đặt tay lên tập hồ sơ vừa giải mã. Trên màn hình lớn, hình ảnh rõ nét từ camera giám sát tại sân bay quốc tế Suvarnabhumi hiện lên, một người phụ nữ đội mũ, đeo khẩu trang, bước đi khập khiễng, kéo theo một chiếc vali đỏ, không ai khác, Phương Yến. Hệ thống đối chiếu gương mặt cho kết quả khẳng định 97%, đúng là cô ta. Dưới lệnh tuyệt mật, đội ngũ đặc nhiệm của anh đã phối hợp với lực lượng quốc tế bắt giữ Phương Yến ngay tại khách sạn hạng trung gần biên giới Campuchia, khi cô ta đang chuẩn bị vượt biên bằng giấy tờ giả. Khi bị bắt, Phương Yến gần như phát điên. Cô ta cào cấu, gào thét trong vô vọng, tôi không làm gì sai. Đứa con trong bụng Lâm Nguyệt vốn dĩ phải là của tôi. Tại sao cô ta có thể có tất cả còn tôi thì mất hết? Nhưng điều khiến Lâm Nguyệt sững sờ không phải là việc Phương Yến điên cuồng ra sao, mà là đoạn ghi âm được thu lại từ cuộc tra hỏi của đội đặc nhiệm. Trong đó, giọng Phương Yến gào lên, từng chữ như dao cắt vào tim cô ta từng không hề vô sinh. Tôi chính là người tráo kết quả xét nghiệm năm xưa. Tôi đã hối lộ y tá để đổi hồ sơ. Cô ta hoàn toàn khỏe mạnh. Nhưng tôi phải khiến cô ta tin mình là thứ đàn bà không biết đẻ, để hằn lỗi ly hôn cô ta. Tôi mới là người xứng đáng có tất cả. Căn phòng im phăng phắc. Lâm Nguyệt ngồi bất động, nước mắt không thể rơi nổi vì quá đỗi bàng hoàng. Cô từng trải qua những đêm dài khóc cạn nước mắt, tự trách bản thân là kẻ khiếm khuyết, là người đàn bà không biết giữ chồng, là cái bóng thất bại lặng lẽ biến mất khỏi đời người khác, nhưng hóa ra, tất cả là một trò chơi độc ác. Lục Cần Niên đứng bên cạnh cô, siết chặt tay, ánh mắt đỏ ngầu vì phẫn nộ. Nguyệt, anh xin lỗi. Nếu năm xưa anh gặp em sớm hơn, nếu anh có thể kéo em ra khỏi vũng lầy đó trước khi em bị tổn thương đến như vậy, cô mỉm cười, nhưng nụ cười méo mó, run rẩy, không sao, em đã đi qua rồi. Em chỉ thấy buồn, vì em từng sống 10 năm với một người đàn ông, mà không một lần anh ta nghi ngờ điều đó. Anh ôm lấy cô, siết chặt cô vào lòng, thì thầm, từ nay, không ai được phép làm em đau nữa, dù là quá khứ hay hiện tại. Sáng hôm sau, thông cáo báo chí chính thức được Lục Thị công bố, đính kèm bằng chứng và lời thú tội của Phương Yến, đưa toàn bộ sự thật về vụ ly hôn năm xưa ra ánh sáng. Tất cả các phương tiện truyền thông đều nổ tung. Chấn động, Lâm Nguyệt không hề vô sinh, vụ tráo xét nghiệm gây rúng động dư luận. Nạn nhân suốt 10 năm, Lục phu nhân từng bị hãm hại bởi tình địch tàn độc. Từ vợ bị ruồng bỏ đến người phụ nữ được bảo vệ nhất giới thượng lưu. Cư dân mạng phẫn nộ, hàng ngàn bình luận trút giận thay cô. Thật không thể tin nổi, cô ấy bị đánh gục vì một trò tráo đổi dơ bẩn. Phương Yến đáng bị giam đến suốt đời. Lâm Nguyệt đúng là biểu tượng của sự kiên cường, không ngờ cô ấy vẫn đứng lên được. Và trong khi cả thế giới ồn ào, cô, người trong cuộc, lại chọn im lặng. Không lên báo, không trả lời phỏng vấn, không phản bác gì. Cô chỉ viết một dòng ngắn gọn trên mạng xã hội. Sự thật luôn có tiếng nói của riêng nó. Cảm ơn những ai đã từng tổn thương tôi, nhờ các người, tôi mới biết mình mạnh mẽ đến nhường nào. Tối hôm ấy, trong phòng ngủ ngập ánh đèn ấm, cô tựa đầu lên ngực Lục Cẩn Niên, giọng nhẹ như gió, anh biết không, có những vết thương không bao giờ lành. Nhưng nếu có người luôn ôm lấy mình mỗi khi cơn đau ùa về, thì em thấy, như thế cũng đủ rồi. Anh hôn lên trán cô, dịu dàng nói, anh không thể xóa quá khứ cho em. Nhưng anh có thể đảm bảo, tương lai của em sẽ không còn bóng tối nào nữa. Cô siết tay anh, khẽ đáp, chỉ cần con chúng ta lớn lên trong một mái ấm đúng nghĩa, em đã thấy đủ đầy rồi. Ngoài kia, gió mùa về lạnh buốt, nhưng trong vòng tay người đàn ông ấy, cô thấy mình đang sống lại, từng nhịp tim, từng hơi thở của một người phụ nữ từng ngã gục, giờ đã mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Chiều cuối tuần, ánh hoàng hôn nhuộm vàng khu vườn sau biệt thự. Lâm Nguyệt đứng bên hồ nước, mái tóc dài buông xõa được gió nhẹ cuốn lên như dải lụa. Bụng cô đã nhô lên rõ rệt, từng chuyển động nhỏ của thai nhi khiến cô xúc động khôn cùng. Cô thấy lòng mình tĩnh lặng, như thể những tháng ngày đau thương đã trôi xa thật rồi. Và trong khung cảnh yên bình ấy, cô không biết rằng một món quà lớn đang âm thầm đến gần, từng bước, từng nhịp, bằng cả một trái tim yêu thương âm ỉ chờ đợi. Hôm ấy, Lục Cần Niên gọi cô dậy từ sớm, giọng nói mềm mại nhưng lại mang mùi, Khả Nghi, hôm nay anh có một buổi họp quan trọng, sẽ về trễ.
Em nhớ nghỉ ngơi nhé, đừng đi đâu xa. Cô nhìn anh với ánh mắt ngờ vực, anh bận đến mức không ăn sáng với em được luôn à? Anh cười, hôn lên trán cô, tin anh đi, cuối ngày em sẽ có bất ngờ lớn. Rồi anh rời đi, để lại một Lâm Nguyệt ngơ ngác cùng cảm giác thấp thỏm. Đến chiều, cô nhận được một hộp quà nhỏ được gửi đến bởi một nhân viên lạ mặt. Bên trong là một chiếc váy trắng dài bằng lụa, đính ren thủ công tinh xảo đến từng chi tiết. Một mảnh giấy ghi tay kèm theo chỉ vỏn vẹn một dòng, lúc 19h, có người sẽ đón em. Làm ơn đừng hỏi gì, chỉ cần mặc váy này. Cô chưa kịp hỏi gì thì đúng 7 giờ tối, một chiếc xe Rolls Royce Phantom màu bạc dừng trước cổng biệt thự. Người tài xế cúi đầu cung kính, thưa phu nhân, mời cô theo tôi. Cô bước lên xe, lòng ngổn ngang cảm xúc, tim đập mạnh như thể trở lại thời tuổi trẻ lần đầu yêu một ai đó. Xe đi qua những con đường quen thuộc, nhưng rồi bất ngờ rẽ vào một con đường đầy hoa và ánh đèn. Cô ngỡ ngàng. Trước mắt cô hiện ra một khung cảnh như bước ra từ cổ tích. Trên bãi cỏ sát biển, nơi ánh trăng rát bạc mặt nước, là một khuôn viên được dựng nên bằng lụa trắng, đèn vàng ấm áp. Hàng nghìn bông hồng trắng trải dài theo lối đi chính dẫn vào lễ đường thủy tinh trong suốt, phản chiếu ánh sao đêm. Từ xa, tiếng piano vang lên dịu dàng, bản nhạc ngày xưa cô từng ngồi chơi một mình trong biệt thự giờ đây lại được tái hiện qua dàn nhạc giao hưởng. Và rồi, anh xuất hiện. Trong bộ vest trắng tinh, gương mặt điển trai, ánh mắt dịu dàng, Lục Cẩn Niên đứng dưới mái vòm hoa đang rực rỡ sắc đèn. Xung quanh là những người thân tín của anh, những cộng sự quan trọng, và không ít người nổi tiếng trong giới kinh doanh, tất cả đều lặng yên nhìn cô. Anh đưa tay về phía cô, giọng trầm ấm vang lên từ mic, Lâm Nguyệt, em đã làm vợ anh trên giấy tờ. Nhưng anh chưa từng cho em một đám cưới đúng nghĩa, chưa từng cho em khoảnh khắc được khoác váy cô dâu mà ngẩng cao đầu. Hôm nay, anh muốn làm điều đó, vì anh yêu em. Vì em là người phụ nữ duy nhất khiến trái tim anh dịu lại. Cô bàng hoàng, cổ họng nghẹn cứng. Không ai nói với cô về lễ cưới này. Không một nhân viên nào trong nhà lộ sơ hở. Còn anh, người đàn ông luôn bận rộn, hóa ra từng ngày vẫn lặng lẽ chuẩn bị một điều lớn lao chỉ để khiến cô mỉm cười. Cô tiến về phía anh, bàn tay đặt lên tay anh, lạnh run nhưng đầy tin tưởng. Khi vị chủ lễ cất lời, Lục Cẩn Niên, anh có đồng ý mãi mãi yêu thương người phụ nữ này, trong mọi hoàn cảnh, bất chấp quá khứ hay tương lai. Anh không do dự một giây, tôi đồng ý, từ rất lâu rồi. Rồi đến lượt cô, Lâm Nguyệt, cô có đồng ý để người đàn ông này được che chở cho cô suốt đời, kể cả khi anh ta không còn là tổng tài quyền thế, mà chỉ là một người bình thường muốn làm chồng, làm cha. Cô bật khóc, tôi đồng ý, vì với em, anh là người duy nhất em muốn gọi là nhà. Tiếng vỗ tay vang dội, BH pháo giấy bay đầy trời, đèn hoa bừng sáng cả không gian. Lúc ấy, anh quỳ xuống, hôn lên bụng cô, con yêu, hôm nay ba chính thức cưới mẹ con. Ba hứa, sẽ là người cha xứng đáng nhất. Cô rơi nước mắt, không phải vì hạnh phúc, mà vì sau bao nhiêu tổn thương, cô biết mình đang được chữa lành từng vết sẹo, bằng yêu thương chân thành, không lời hứa hão, không điều kiện, không ràng buộc. Lễ cưới kết thúc trong tiếng nhạc và nụ cười. Nhưng với cô, đó không chỉ là đám cưới, mà là một khoảnh khắc khép lại tất cả những năm tháng lầm lũi, mở ra chương mới, chương của một người phụ nữ từng bị đạp xuống bùn, nay được tôn lên như nữ hoàng. Lễ cưới trong mơ của Lâm Nguyệt và Lục Cẩn Niên khép lại bằng màn pháo hoa rực rỡ kéo dài suốt 10 phút trên bầu trời đêm. Đám cưới được truyền thông tung hô là hôn lễ xa hoa và xúc động nhất của giới thượng lưu trong thập kỷ, nhưng với Lâm Nguyệt, điều quý giá nhất không phải là váy cưới, hoa hồng hay dàn nhạc giao hưởng, mà là cảm giác lần đầu tiên trong đời được sống thật với hạnh phúc của chính mình, không còn phải đóng vai người vợ ngoan cam chịu, người con dâu nhẫn nhục, hay người phụ nữ mang danh không biết sinh con từng bị cả nhà chồng trà đạp. Nhưng, có những quá khứ không thể vĩnh viễn khép lại. Và đôi khi, chúng sẽ tìm về, vào đúng khoảnh khắc đẹp đẽ nhất, như một sự thử thách cuối cùng. Sáng hôm sau, khi ánh mặt trời dịu dàng trải khắp lối vào biệt thự nhà họ Lục, bảo vệ trực cổng gọi điện khẩn. Thưa Tổng Giám đốc, có một người phụ nữ ngồi bất động ngoài cổng từ hơn 1 tiếng. Bà ấy gầy gò, tóc bạc, ăn mặc lấm lem, không chịu rời đi, cứ nói muốn gặp Lâm phu nhân. Lục Cẩn Niên lập tức rảo bước ra ngoài. Cùng lúc, Lâm Nguyệt đang ngồi trong phòng, bụng bầu 6 tháng khiến bước đi nặng nề hơn,
nhưng cô vẫn cố ra theo. Từ xa, cô nhìn thấy người phụ nữ đó, và tim cô như thắt lại. Đó là bà Tống, mẹ chồng cũ của cô. Người đàn bà từng cao ngạo, độc mồm độc miệng, ngày nào cũng chỉ trích cô từ cơm canh đến tử cung, nay ngồi co ro dưới nắng. Đôi mắt vô hồn, khuôn mặt lấm tấm mồ hôi, váy áo cũ kỹ, thân hình gầy rộc đến mức xương gò má nhô cao. Trong tay bà là chiếc khăn cũ, bên trong gói ghém thứ gì đó như quả. Lâm Nguyệt đứng yên, mọi ký ức tồi tệ ùa về như thác lũ. Bà từng đổ canh nóng lên tay cô chỉ vì món ăn nhạt, từng bắt cô quỳ gối trước ban thờ tổ tiên chỉ vì 10 năm không đẻ nổi cái trứng nào. Từng ngang nhiên dẫn Phương Yến về nhà và tuyên bố đây mới là người phụ nữ có thể sinh cháu nối dõi họ Hàn. Thậm chí, ngày cô dọn ra khỏi nhà, bà vẫn buông lời cay nghiệt, đàn bà như cô, kiếp này không xứng làm mẹ. Nhưng giờ đây, bà ta ngồi đó, cúi đầu, tay run rẩy. Khi thấy cô xuất hiện, bà khẽ đứng dậy, lảo đảo vài bước rồi quỳ sụp xuống, giọng khàn khàn như người đã nhiều ngày không uống nước. Nguyệt, mẹ sai rồi, mẹ xin lỗi. Lâm Nguyệt siết chặt tay, cảm xúc trong cô dội lên dữ dội như sóng vỗ đá. Cô không biết nên bước tới hay quay đi, tha thứ, hay im lặng. Lục Cẩn Niên bước lên chắn trước mặt cô, lạnh giọng, bà đến đây làm gì? Bà từng đối xử với cô ấy ra sao, bà quên rồi à? Bà Tống khóc nấc, nước mắt tràn ra theo từng nếp nhăn khắc khổ, tôi biết, tôi không còn mặt mũi nào. Nhưng, tôi chẳng còn ai để nương tựa. Hàn Lỗi bị kết án, tài sản bị phong tỏa, tôi sống lay lắt trong nhà trọ suốt mấy tháng. Không ai thuê, không ai giúp, tôi chỉ còn vài đồng tiền lẻ và cái thân tàn này. Tôi đến đây, không phải để xin tiền, mà chỉ xin một lời tha thứ. Nói rồi, bà từ từ mở gói khăn cũ ra, bên trong là chiếc châm gỗ cũ kỹ, vật kỷ niệm duy nhất của mẹ ruột bà để lại. Ngày xưa, mẹ từng nói với tôi, nếu có ai thương con dâu thật lòng, đừng để nó ra đi trong uất ức. Tôi không nghe, tôi ác, nhưng cô còn có trái tim. Nếu có thể, xin cô tha cho một kẻ già rồi, sắp xuống mồ như tôi. Lâm Nguyệt không nói gì, trái tim cô như bị xé đôi. Cô từng mong một lần bà nhìn nhận lỗi lầm, từng mơ mộng một ngày được nghe lời xin lỗi, nhưng khi ngày ấy đến thật, cô lại không thể vui nổi. Cô cúi đầu, giọng nghẹn ngào, mẹ từng khiến con sống không bằng chết. Nhưng hôm nay, con không còn là cô gái đó nữa. Con đã có chồng, có con, có cuộc đời mới. Và con, không muốn giữ hận thù thêm ngày nào nữa. Bà Tống sụp người xuống đất, ôm lấy chiếc châm, gào khóc như một đứa trẻ. Cảm ơn con, mẹ sai rồi, sai cả đời. Lục Cẩn Niên đưa tay đỡ lấy vợ, ánh mắt trầm lặng nhưng không còn phẫn nộ. Anh ra hiệu cho bảo vệ, đưa bà ấy đến trung tâm phục hồi dành cho người già neo đơn mà tôi tài trợ. Không cần báo tên, nhưng đảm bảo bà ấy có chỗ ở, có cơm ăn. Khi chiếc xe lặng lẽ đưa bà Tống rời khỏi cổng biệt thự, Lâm Nguyệt quay vào, mắt ươn ướt. Cô thở dài, hận thù cuối cùng cũng hóa thành khói sương rồi, em chỉ mong con mình lớn lên không phải sống trong những ký ức đau như em từng có. Lục Cẩn Niên ôm lấy cô thật chặt, em đã dũng cảm rồi, Nguyệt. Người mẹ như em, xứng đáng có một cuộc đời không còn vết xước. Sau đám cưới cổ tích và những biến cố tưởng chừng đã khép lại quá khứ, cuộc sống của Lâm Nguyệt dần bước vào giai đoạn êm ả. Cô dành phần lớn thời gian ở nhà, đọc sách, dưỡng thai, vẽ tranh, đôi khi chỉ ngồi nghe nhạc nhẹ bên ban công nhìn ra khu vườn ngập nắng. Mỗi sáng, Lục Cẩn Niên đều dành 15 phút ngồi bên cạnh trò chuyện với đứa con trong bụng vợ, bàn tay đặt trên chiếc bụng tròn trịa, ánh mắt dịu dàng như chứa cả bầu trời yêu thương. Cô biết mình đang sống những ngày hạnh phúc thật sự, lần đầu tiên trong đời không còn phải gồng lên để chứng tỏ, không cần cúi đầu để được yêu thương. Nhưng hạnh phúc thật sự đôi khi lại là điều khiến người khác ghen tị đến phát cuồng. Và sự yên bình ấy chẳng kéo dài được bao lâu. Một buổi chiều, khi Lục Cẩn Niên đang họp với hội đồng quản trị tại tổng bộ, thư ký riêng bất ngờ tiến vào, giọng nói đầy ái ngại, "Tổng giám đốc, có một vị khách đặc biệt yêu cầu được gặp riêng anh." Cô ấy nói, là bạn gái cũ. Không khí trong phòng họp lập tức đóng băng, những cái liếc mắt, sự thận trọng dấy lên, nhưng ánh mắt Lục Cẩn Niên vẫn không thay đổi. Anh chỉ nhẹ giọng hỏi, tên gì? Thư ký đáp, thưa, cô ấy tên Trình Nhã Linh. Ngay giây phút ấy, ánh mắt anh khựng lại. Đó là một cái tên tưởng như đã bị gió cuốn mất từ lâu.
Trình Nhã Linh, người con gái duy nhất từng đi cùng anh từ thuở Lục Thị còn là công ty con của tập đoàn mẹ. Một thời là thanh mai trúc mã, cô gái từng giúp anh vượt qua giai đoạn đen tối của sự nghiệp khi bị gia đình phản đối, từng ở bên anh khi anh trắng tay sau một thương vụ thất bại. Nhưng cũng chính cô là người rời bỏ anh vào năm anh bắt đầu có tiếng tăm, chọn lấy con đường an toàn bên một người đàn ông quyền thế ở Singapore. Tin tức cô kết hôn năm đó từng khiến báo chí tiếc nuối. Còn anh, từ lúc đó, đóng vĩnh viễn cánh cửa với quá khứ. Vậy mà giờ đây, cô ta trở lại. Khi cánh cửa phòng VIP mở ra, Trình Nhã Linh xuất hiện trong bộ váy xanh ngọc bó sát, mái tóc uốn nhẹ, ánh mắt long lanh, gương mặt vẫn xinh đẹp dịu dàng như năm nào. Nhưng điều làm người ta chú ý hơn chính là vẻ tự tin lặng lẽ, kiểu phụ nữ đã quen với việc khiến đàn ông phải ngoái nhìn. Cẩn Niên, cô cất giọng, mềm như nhung, em quay về rồi. Anh ngồi im, ánh mắt lạnh lẽo, em quay về làm gì? Vì em nhận ra, người đàn ông em từng yêu thương nhất vẫn là anh. Em muốn được bắt đầu lại. Anh nhếch môi cười nhạt, em kết hôn rồi. Cô ngập ngừng, đã ly hôn. Anh ta ngoại tình. Còn em chưa bao giờ quên anh. Tiếc là, tôi thì quên em rồi. Lục Cẩn Niên đứng dậy, ánh mắt cứng rắn, tôi đã kết hôn. Vợ tôi đang mang thai. Và cô, không có vị trí nào trong cuộc đời tôi nữa. Nhưng Trình Nhã Linh không bỏ cuộc. Cô ta đến văn phòng anh mỗi ngày, gửi hoa, gửi quà, thậm chí còn đăng ảnh cũ chụp chung khi xưa lên mạng xã hội với dòng caption mập mờ, ký ức đôi khi vẫn còn hương. Tin tức dâm gian khắp nơi, truyền thông ngửi thấy mùi drama lập tức vào cuộc. Tình cũ của tổng tài trở về, Lâm phu nhân sắp đối đầu với mỹ nhân thanh xuân của chồng. Vợ bầu có nguy cơ bị cô bạn gái cũ hoàn hảo thế chỗ. Người giúp việc vô tình làm rơi tờ báo trước mặt Lâm Nguyệt. Cô cầm lên, lặng lẽ đọc. Trái tim không khỏi nhói lên, không phải vì ghen, mà vì cô biết rõ, tình đầu luôn có sức nặng kỳ lạ, dù thời gian có bao lâu. Cô không nói với Lục Cẩn Niên, nhưng bắt đầu thấy mình lo sợ. Tối hôm ấy, khi anh về nhà, cô vẫn cười, vẫn nắm tay anh, vẫn lắng nghe anh kể chuyện công việc. Nhưng khi anh vừa xoay người bước vào phòng tắm, cô không kìm được, nhìn theo bóng lưng anh mà thở dài thật khẽ. Đúng lúc ấy, điện thoại anh sáng màn hình, tin nhắn từ số Trình Nhã Linh hiện lên. Anh từng nói nếu em quay lại, anh vẫn sẽ giữ lời hứa năm xưa, anh còn nhớ không? Lâm Nguyệt chết lặng, một lời hứa, năm xưa. Cô đặt điện thoại xuống, không đọc tiếp, nhưng nỗi bất an dâng trào như nước lũ. Cô biết mình không nên nghi ngờ anh. Nhưng trái tim phụ nữ, nhất là người đang mang thai, dễ tổn thương hơn bao giờ hết. Khuya hôm ấy, Lục Cẩn Niên ôm cô ngủ. Nhưng anh không biết, trong lòng cô, một vết nứt mảnh đã bắt đầu xuất hiện. Không phải vì anh, mà vì cô sợ, một ngày nào đó, người đàn bà ấy sẽ dùng kỷ niệm để lay chuyển trái tim anh. Nhưng cô không biết rằng, ngay tối mai thôi, Lục Cẩn Niên sẽ khiến cả thế giới phải câm lặng, bằng một quyết định khiến mọi ký ức cũ tan vỡ vĩnh viễn. Gió biển về đêm luôn mang theo hơi mặn của hồi ức. Lâm Nguyệt đứng trên ban công căn biệt thự ven biển Lục Cẩn Niên mới đưa cô đến nghỉ dưỡng 3 ngày, theo lời anh, là để giải tỏa căng thẳng, thay đổi không khí cuối thai kỳ. Nhưng cô biết, đằng sau nụ cười dịu dàng của chồng, có điều gì đó được giấu kỹ. Cô cảm nhận rõ ràng ánh mắt anh sâu hơn thường ngày, vòng tay siết chặt hơn thường lệ, và cả những cái hôn lên trán đầy khẽ khàng, như chứa đựng lời tạm biệt với một điều gì đã cũ kỹ trong lòng. Họ cùng dùng bữa tối dưới ánh nến tại nhà hàng trên vách đá sát biển, nơi được bao trọn, không một vị khách lạ. Tiếng violon vang lên dịu dịu, nhân viên phục vụ đều là người của Lục Thị. Bữa tối hoàn hảo đến mức cô bắt đầu lo sợ. Khi món tráng miệng được đưa lên, Lục Cẩn Niên đặt nhẹ ly rượu vang không cồn xuống, ánh mắt anh nhìn cô không rời. Nguyệt, em có biết nơi này là đâu không? Cô ngẩn ra, khẽ lắc đầu. Anh khẽ cười, ánh nhìn có chút tiếc nuối. 10 năm trước, anh từng đưa một người con gái đến đây. Đã từng quỳ xuống trước mặt cô ấy và hứa rằng nếu một ngày anh có tất cả, anh sẽ cưới cô ấy tại nơi này. Lòng ngực Lâm Nguyệt khẽ siết lại. Cô không cần hỏi cũng biết người đó là ai. Anh nhìn ra xa biển, rồi chậm rãi tiếp lời. Nhưng em biết không, khi anh đứng đây cùng em, anh mới nhận ra lời hứa năm đó chưa bao giờ xuất phát từ trái tim. Chỉ là một sự biết ơn, một sự nắm níu tuổi trẻ, không phải tình yêu. Còn với em,
Anh chưa từng hứa gì, vậy mà anh lại muốn giữ em bằng mọi giá. Lâm Nguyệt lặng thinh, đôi tay đặt trên bụng vô thức siết nhẹ. Đúng lúc đó, điện thoại của cô rung lên, một thông báo hiện trên màn hình. Tin nóng, Lục Cẩn Niên tổ chức họp báo tại nơi đã từng hứa cưới tình cũ, sự thật được phơi bày. Cô nhìn anh, kinh ngạc, anh, tổ chức họp báo. Anh gật đầu, nắm tay cô, ánh mắt kiên định, vì anh không muốn em sống với cảm giác bất an thêm một ngày nào nữa. Ngay lúc ấy, bức tường phía sau nhà hàng bất ngờ mở ra, lộ ra một sân khấu nhỏ, phông nền là biển trời mênh mông và ánh đèn spotlight chiếu rực. Máy quay trực tiếp từ các đài truyền hình lớn đã có mặt. Hàng chục phóng viên, nhà báo và nhân sự cấp cao của Lục Thị đều hiện diện. Và trước tất cả, Lục Cẩn Niên bước lên bục phát biểu, không một kịch bản. Anh cầm micro, giọng trầm vang lên trong sự im lặng tuyệt đối. Cách đây 10 năm, tôi từng hứa cưới một người con gái tại nơi này. Nhưng tôi muốn nói rõ, đó không phải là tình yêu, đó là quá khứ. Và tôi, hôm nay, tại chính nơi từng định là điểm bắt đầu, xin chính thức tuyên bố kết thúc nó vĩnh viễn. Tiếng máy ảnh chớp liên hồi, một cơn rúng động truyền thông bắt đầu dậy sóng. Anh tiếp lời, người phụ nữ tôi yêu, tôn trọng và muốn gắn bó đến cuối đời chính là vợ tôi hiện tại, Lâm Nguyệt. Cô ấy là người đã chịu đủ tổn thương, từng bị chối bỏ vì tin rằng bản thân vô sinh, từng sống trong bóng tối bởi những lời bịa đặt độc ác. Nhưng ngày hôm nay, cô ấy không còn là nạn nhân. Cô ấy là mẹ của con tôi, là người phụ nữ mạnh mẽ nhất mà tôi biết. Và tôi, Lục Cẩn Niên, nguyện dành trọn phần đời còn lại để bù đắp cho cô ấy. Cả sân khấu im lặng, không một tiếng vỗ tay. Chỉ có tiếng sóng vỗ và những gương mặt kinh ngạc. Anh quay lại, nhìn thẳng vào camera, như đang nói với một người, hay chính cả thế giới. Trình Nhã Linh, tôi mong cô dừng lại. Mọi thứ giữa chúng ta đã là dĩ vãng. Đừng cố kéo quá khứ chen vào hiện tại của tôi. Tôi không quay lại, dù cô có khóc, có tiếc, hay có dựng lại bao nhiêu hình ảnh cũ đi nữa. Người duy nhất trong tim tôi là Lâm Nguyệt. Một giây sau, cả mạng xã hội nổ tung. Tổng tài Lục tuyên bố dứt tình với tình cũ, lời khẳng định khiến giới truyền thông lặng người. Truyền thông sốc, Lục Cẩn Niên công khai bênh vực vợ bầu, tuyên chiến tình cũ ngay tại nơi từng thể hẹn. Lâm Nguyệt, từ vợ cũ bị ruồng bỏ đến người phụ nữ khiến tổng tài tự phá tan quá khứ vì yêu. Tối hôm đó, khi anh và cô trở về biệt thự biển, mọi ánh đèn đã tắt, chỉ còn ánh trăng rọi qua lớp rèm lụa mỏng. Anh quỳ gối trước mặt cô, không phải để cầu hôn, mà để hôn lên đôi chân phù nề vì mang thai của cô. Giọng anh run lên vì xúc động, anh xin lỗi vì để em một lần nữa cảm thấy bất an. Nhưng từ hôm nay, quá khứ của anh sẽ không còn bất kỳ lối thoát nào để quay lại. Cô bật khóc, không phải vì tổn thương, mà vì được yêu đến mức được đặt lên trước cả danh dự, cả thể diện và cả ký ức đầu đời của người đàn ông từng quá kiêu hãnh. Khi người ta tưởng rằng sóng gió đã lùi xa, rằng tình yêu đã đủ lớn để xoa dịu mọi tổn thương, thì cuộc đời, bằng một cách nào đó, lại âm thầm đẩy ta vào một thử thách khác, không báo trước, không lời cảnh báo. Đó là một đêm đầu thu, gió biển rít nhẹ qua khung cửa sổ, trăng sáng treo lơ lửng giữa nền trời đen nhung. Biệt thự ven biển đã tắt đèn, chỉ còn ngọn đèn ngủ mờ ảo phía đầu giường phản chiếu bóng dáng hai con người đang ôm nhau bình yên. Lâm Nguyệt nằm trong vòng tay Lục Cẩn Niên, hơi thở đều đều, bàn tay cô đặt lên bụng, nơi đứa con trai bé bỏng đang lớn lên từng ngày. Nhưng khoảng gần 3 giờ sáng, Lục Cẩn Niên bị đánh thức bởi tiếng thở gấp bất thường. Anh chợt mở mắt, chỉ thấy cơ thể Lâm Nguyệt run lên bần bật. Cô cố nắm lấy tay anh, thì thào trong hơi thở đứt quãng, bụng, đau, em, không thở được. Ánh mắt anh lập tức biến sắc, không kịp gọi bác sĩ riêng, anh bế cô lên bằng cả hai tay, lao ra khỏi biệt thự trong khi nhân viên cấp cứu đã được huy động khẩn qua hệ thống quản lý khẩn cấp nội bộ. Máu, từng vệt đỏ loang thấm đẫm váy ngủ trắng của cô như bóp nghẹt lấy trái tim anh. Chiếc xe y tế lao vun vút trên con đường ven biển vắng lặng. Cô nằm đó, mồ hôi đầm đìa, môi tái nhợt, ánh mắt mờ dần, Cẩn Niên, nếu em có chuyện gì, hãy thay em, nuôi con. Đừng nói nữa, anh cấm em nghĩ bậy, anh gào lên, nắm lấy bàn tay lạnh toát của cô, môi run run, em đã hứa với anh là sẽ sống. Em còn chưa nhìn thấy con trai em cơ mà. Em chưa được thấy thằng bé gọi em là mẹ mà. Nguyệt,
em không được phép bỏ anh còn nợ em cả một đời bình yên nữa. Cửa phòng cấp cứu bật mở, các bác sĩ mặc đồ phẫu thuật lao đến. Họ nói nhanh bằng những từ chuyên môn dồn dập, thai phụ bị tiền sản giật cấp độ nặng. Có dấu hiệu bong nhau thai, phải mổ gấp để giữ cả mẹ lẫn con. Cô bị đẩy vào phòng mổ như một cơn gió, tiếng còi báo động, tiếng giày chạy, tiếng la hét của bác sĩ, tất cả như xoáy vào tâm trí anh. Lục Cần Niên đứng sững lại nơi hành lang bệnh viện, rồi quỵ xuống. Lần đầu tiên trong đời, người đàn ông quyền lực ấy, người luôn đứng trên thương trường, người lạnh lùng đến tàn nhẫn, lại gục ngã như một đứa trẻ. Anh ôm mặt, thở hổn hển, trái tim như bị ai đó bóp nghẹt. Một nữ y tá tiến đến, đặt tay lên vai anh, giọng nhẹ như gió, cầu mong kỳ tích đến với cô ấy. Nhưng anh phải chuẩn bị tinh thần. Tình trạng này, tỷ lệ sống sót không cao. Lục Cần Niên ngẩng đầu lên, ánh mắt đỏ ngầu, cắn răng đến bật máu. Không, cô ấy sẽ sống. Tôi không cho phép bất kỳ điều gì khác xảy ra. Dù phải đánh đổi cả Lục thị, tôi cũng phải bảo vệ mẹ con cô ấy. Khoảng thời gian chờ đợi trước cửa phòng mổ là địa ngục, từng giây kéo dài như một kỷ nguyên. Anh đi qua đi lại, rồi lại ngồi phịch xuống, rồi đứng dậy, không rời khỏi cánh cửa ấy dù chỉ một bước. Trong đầu anh, từng hình ảnh cứ ùa về, lần đầu cô mỉm cười, lần đầu cô gọi anh là chồng. Lần cô ôm bụng nói em nghĩ thằng bé sẽ giống anh, rồi cái cách cô nhìn anh khi anh tuyên bố đoạn tuyệt quá khứ. Đến rạng sáng, đèn phòng mổ vụt tắt. Một bác sĩ bước ra, tháo khẩu trang. Gương mặt ông đầy mỏi mệt, nhưng ánh mắt ánh lên chút ánh sáng, ca mổ thành công. Cả mẹ và con đều qua cơn nguy hiểm, nhưng cô ấy mất máu nhiều, cần theo dõi sát sao. Anh không kịp nghe gì thêm, chỉ lao vào phòng hậu phẫu. Lâm Nguyệt nằm đó, gương mặt nhợt nhạt, đôi mắt nhắm nghiền, nhưng hơi thở đã ổn định. Bên cạnh, trong chiếc lồng kính đặc biệt, là một bé trai đỏ hòn, con trai anh, nhỏ bé, yếu ớt, nhưng còn sống. Anh tiến lại gần cô, cầm tay cô, áp trán mình lên đó, giọng anh vỡ ra trong nghẹn ngào, em làm anh sợ đến suýt phát điên. Nguyệt, nếu em tỉnh dậy, anh hứa sẽ không để em phải chịu thêm một giây tổn thương nào nữa. Anh đã từng làm một tổng tài, một người đàn ông thành đạt. Nhưng nếu không có em, thì mọi thứ đều là vô nghĩa. 5 giờ sáng, Lâm Nguyệt khẽ động đậy ngón tay. Anh choàng dậy, nắm chặt lấy tay cô. Mắt cô hé mở, giọng thều thào như gió qua khe cửa. Con sao rồi? Anh bật cười trong nước mắt, thằng bé ổn. Giống em lắm, mạnh mẽ đến phi thường. Cô mỉm cười, mắt nhắm lại, nhưng lần này là vì yên tâm. Và trong buổi sáng tinh khôi ấy, bên ngoài cửa sổ phòng hậu phẫu, nắng bắt đầu len lỏi qua từng tán cây. Một sinh mệnh mới đã đến. Và một tình yêu vừa được tái sinh, sau cái chết hụt, sau nước mắt, sau nỗi sợ bị cướp mất, giờ đây càng mạnh mẽ và thiêng liêng hơn bao giờ hết. Sau đêm định mệnh tưởng chừng cướp đi tất cả, Lâm Nguyệt cuối cùng cũng được đẩy ra phòng hồi sức tích cực trong sự nhẹ nhõm của đội ngũ y bác sĩ và sự canh chừng sát sao của người đàn ông vẫn chưa rời khỏi viện một phút nào, Lục Cẩn Niên. Anh ngồi cạnh giường bệnh cô suốt 3 ngày liền, không chợp mắt, không rời khỏi vị trí, đôi mắt thâm quầng nhưng chưa bao giờ rời khỏi gương mặt vợ mình. Ngày thứ tư, khi cơn đau hậu sản giảm đi và cô dần tỉnh táo lại, cô được đẩy ra phòng chăm sóc đặc biệt dành cho sản phụ. Lục Cần Niên nắm lấy tay cô, hôn lên trán cô và thì thầm, chào buổi sáng, người hùng của anh. Cô nhìn anh, ánh mắt vẫn mệt mỏi nhưng lấp lánh ý cười, chúng ta vẫn còn sống à? Anh cười trong nước mắt, không chỉ sống, mà còn có thêm một người nữa sống cùng chúng ta. Ngay khoảnh khắc ấy, y tá bước vào với một chiếc nôi nhỏ di động. Trong đó là một sinh linh bé bỏng đang ngủ ngoan, là đứa con trai đầu lòng của họ. Lần đầu tiên, Lâm Nguyệt được nhìn thấy con mình bằng mắt thật. Cô run run đưa tay ra chạm vào ngón tay bé xíu của con, nơi làn da mỏng manh hồng hào, nơi sự sống vẫy chào thế giới này bằng cái nhíu mày ngái ngủ. Con, của em, cô nghẹn ngào, nước mắt trào ra không kìm được, thằng bé sống thật rồi. Lục Cần Niên đứng bên, đưa cho cô một tập giấy hồ sơ y tế và kèm theo đó là một giấy khai sinh vừa được hoàn tất, đặt trong phong bì lụa màu xanh rêu. Em mở ra đi, anh nói, giọng khẽ như gió lướt qua mái tóc. Lâm Nguyệt mở tờ giấy ra, ánh mắt rơi xuống dòng chữ in rõ ràng. Họ và tên, Lục Tư Nguyệt. Giới tính,
Nam. Ngày sinh: cha, Lục Cẩn Niên. Mẹ, Lâm Nguyệt. Cô sững sờ. Cái tên đó, trái tim cô run lên bần bật, Tư Nguyệt. Anh gật đầu, giọng trầm ấm, tên em. Anh muốn con mang tên em, không phải để nhớ em như một kỷ niệm, mà để nhắc con trai rằng mẹ nó là người đã mạnh mẽ thế nào để mang nó đến với thế giới này. Tên con là minh chứng rằng anh nợ em một cuộc đời. Và cả thằng bé này cũng nên biết ơn người mẹ tuyệt vời đã sinh ra nó. Nước mắt cô vỡ òa, cô không nói được gì nữa. Chỉ ôm lấy đứa trẻ, vừa khóc vừa cười, trái tim như bị lấp đầy bởi thứ hạnh phúc trọn vẹn nhất đời người. Một đứa con, một người chồng, một gia đình mà bao năm trước cô từng mơ cũng không dám mơ đến. Đến chiều hôm đó, khi truyền thông biết tin cô đã hạ sinh an toàn, mạng xã hội lập tức rộn ràng. Từng bức ảnh chụp lén khoảnh khắc Lục Cẩn Niên bế con trai ra xe đưa về biệt thự lan truyền với tốc độ chóng mặt. Tổng tài bế con trai đầu lòng về nhà, gương mặt rắn rỏi nhưng ánh mắt đầy trìu mến. Lần đầu tiên công khai tên con trai, Lục Tư Nguyệt, cái tên mang cả tình yêu và sự tri ân với người mẹ. Truyền thông khen ngợi, báo chí tung hô, nhưng chỉ có những người thân thiết mới biết, điều thực sự khiến cái tên ấy gây chấn động không nằm ở vẻ ngoài đẹp đẽ, mà nằm ở ý nghĩa ẩn sâu bên trong, là kết tinh của tình yêu, là biểu tượng của sự hồi sinh, là sự tha thứ cho quá khứ và lòng tin tuyệt đối vào tương lai. Tối hôm đó, khi Lâm Nguyệt ôm con ngủ trong phòng, Lục Cẩn Niên đứng bên cửa kính nhìn ra vườn. Anh gọi điện cho ai đó, giọng trầm xuống. Chuẩn bị mọi hồ sơ cần thiết. Tôi muốn lập một quỹ mang tên Nguyệt Quang, dưới danh nghĩa vợ và con trai tôi. Mục đích, hỗ trợ các phụ nữ bị bạo hành gia đình, bị ruồng bỏ vì không sinh được con. Tôi muốn mọi người phụ nữ từng như cô ấy, đều được sống như một nữ hoàng. Đầu dây bên kia ngập ngừng, vâng, Tổng Giám đốc. Nhưng, anh có chắc muốn công khai mọi chuyện trong quá khứ không? Điều đó có thể khiến nhiều cổ đông hoài nghi. Lục Cẩn Niên chỉ nói một câu, nếu họ hoài nghi vì tôi bảo vệ gia đình, thì tôi sẵn sàng rút khỏi cương vị Tổng Giám đốc. Nhưng nếu họ đủ nhân tính, họ sẽ đứng về phía tôi. Và trong khoảnh khắc ấy, Lâm Nguyệt, dù đang say ngủ, cũng khẽ mỉm cười. Vì cô biết, người đàn ông bên cạnh cô đã không chỉ yêu cô bằng trái tim, mà còn dùng cả quyền lực của mình để khiến thế giới này dịu dàng hơn với những người như cô. Tháng 4 năm ấy, hoa anh đào nở trắng rợp khuôn viên biệt thự nhà họ Lục. Ánh nắng chiều dịu dàng rọi xuống hàng bậc đá dẫn vào sân sau, nơi một cậu bé 9 tuổi đang ngồi trên ghế gỗ đọc sách, đôi mắt sáng như sao. Mái tóc hơi rối được cắt gọn gàng, và gương mặt mang dáng dấp kết hợp giữa sự cương nghị của cha và nét dịu dàng của mẹ. Cậu bé tên là Lục Tư Nguyệt, cái tên mà mỗi lần giáo viên điểm danh ở trường, bạn bè đều tò mò, thậm chí bật cười, sao tên cậu giống tên con gái vậy? Chiều hôm đó, sau khi cậu bị vài bạn trêu chọc ở lớp, Tư Nguyệt lặng lẽ về nhà. Cậu không khóc, không giận, nhưng lòng có chút nặng nề. Cậu bước vào phòng khách, thấy mẹ đang tưới hoa hồng, tà váy dài khẽ bay trong gió, ánh mắt đăm chiêu nhưng bình yên. 10 năm qua, Lâm Nguyệt đã thực sự trở thành biểu tượng của vẻ đẹp thanh lịch và nội tâm vững vàng. Cô không còn là người phụ nữ từng sống trong u uất, cũng không chỉ là vợ của tổng tài. Cô là chính cô, một người mẹ, một nhà sáng lập quỹ Nguyệt Quang, nơi hàng nghìn phụ nữ từng khổ đau tìm thấy lại ánh sáng cuộc đời mình. Tư Nguyệt đứng trước mẹ một lúc, rồi cất giọng, mẹ ơi, sao mẹ lại đặt tên con là Tư Nguyệt? Sao lại là tên của mẹ? Ở trường các bạn cứ nói tên con là con gái, là yếu đuối. Lâm Nguyệt hơi khựng lại, rồi mỉm cười, gác bình tưới xuống, ngồi xuống bên con. Cô kéo cậu vào lòng, khẽ vuốt tóc con trai, Tư Nguyệt, con có biết không, cái tên đó không chỉ là tên mẹ, mà còn là điều đẹp đẽ nhất trong ký ức của ba con. Cậu ngẩng đầu nhìn cô, ánh mắt chờ đợi. Cô nhẹ nhàng kể lại, năm đó, khi con còn nằm trong bụng mẹ từng tưởng mình sẽ không thể sống được để thấy con chào đời. Mẹ từng bị tổn thương, bị đẩy ra khỏi nhà vì không thể có con. Mẹ từng nghĩ mình là người phụ nữ kém cỏi nhất, nhưng rồi con đến, như một phép màu. Khi ấy, ba con nói rằng, nếu con là con trai, thì nhất định phải mang tên mẹ, để cả thế giới biết rằng người phụ nữ đã sinh ra con là người anh ấy yêu nhất. Và cũng để con không bao giờ quên, con được sinh ra từ những điều dũng cảm nhất, kiên cường nhất. Tư Nguyệt lặng lẽ nhìn vào mắt mẹ. Gió lùa qua những tán cây,
mang theo mùi hoa hồng và một mảnh nắng vàng rơi xuống vai cậu. Nhưng, con là con trai mà, cậu vẫn cố chấp nhỏ nhẹ. Lâm Nguyệt cười, ôm con vào lòng, là con trai thì càng nên học cách trân trọng và bảo vệ những điều dịu dàng. Con có thể mạnh mẽ, giỏi giang, quyết đoán, nhưng đừng bao giờ nghĩ rằng sự mềm mại là yếu đuối. Tên con là Tư Nguyệt, là để nhắc con nhớ rằng ai cũng từng yếu đuối, và chính điều đó mới khiến con người trở nên sâu sắc. Đúng lúc ấy, tiếng giày vang lên trên nền đá. Lục Cần Niên bước đến, vẫn là bộ vest đơn giản, mái tóc điểm vài sợi bạc, ánh mắt trầm ổn của một người đàn ông đã đi qua quá nhiều biến cố nhưng vẫn giữ được sự dịu dàng dành riêng cho vợ con. Anh ngồi xuống bên cạnh họ, đưa tay xoa đầu con trai, rồi nói thêm, và còn một điều nữa. Con mang tên Tư Nguyệt, vì ba muốn suốt đời này, mỗi lần gọi tên con, ba sẽ lại nhớ đến người phụ nữ khiến cuộc đời ba đổi khác, người đã dạy ba biết thế nào là yêu, là sống, là hy sinh. Khi con lớn lên, nếu con yêu ai, con cũng sẽ biết, người khiến con đặt tên con theo họ, chắc chắn là người con không bao giờ muốn quên. Cậu bé nhìn cả ba và mẹ, ánh mắt sáng lên kỳ lạ. Cậu không hỏi thêm điều gì, chỉ lặng lẽ mỉm cười. Gió chiều nhẹ thổi, mái tóc cậu bay bay trong nắng, cậu quay mặt về phía vườn hoa, nơi có tượng đá khắc tên Nguyệt Quang Foundation cùng hàng ngàn lá thư cảm ơn của những người phụ nữ được giúp đỡ trong suốt thập kỷ qua. Một khoảnh khắc nào đó, cậu cảm thấy tên mình thật đẹp. Hôm ấy, Tư Nguyệt viết vào nhật ký của mình một dòng ngắn gọn. Con tự hào vì mang tên mẹ, vì tên ấy là minh chứng cho sự sống sót kỳ diệu, là tên của ánh sáng. Và trong một thế giới rộng lớn đầy hỗn độn, đôi khi một cái tên đủ để thay đổi cả vận mệnh.